Mời khách kiểu này sao? Đến còn trễ hơn cả khách. Trần Lâm, bạn học Bạch Vũ. Ly hôn rồi mà vẫn lừa được gái xinh thế này sao? Ta đến là để báo tin vui cho ngươi đấy. Ta ở đây để báo cho ngươi một tin tốt. Ta xin rửa tai lắng nghe. Nói trước nhé, ta đã điều tra tất cả tư liệu của ngươi. Ngươi sẽ không trách ta chứ? Ngươi điều tra ta. Đừng nói khó nghe vậy chứ. Xét cho cùng ngươi cũng đã hôn ta rồi. Ta còn không thể tìm hiểu về ngươi sao? Rõ ràng là ngươi cưỡng hôn ta mà. Được hơi còn làm bộ làm tịch. Giả vờ cái gì? Ta điều tra ra gần đây ngươi gặp chuyện không may, bị Hứa Thị trò chơi, người đàn bà xấu xa đó lừa gạt. Biết ngay mà. Ta còn tưởng thân phận tỷ phú của ta bị ngươi phát hiện rồi. Nghiêm túc chút đi, nếu không ta sẽ không giúp ngươi. Nói nghe thử xem. Bổn tiểu thư quyết định đầu tư cho ngươi 1 tỷ, giúp ngươi xây dựng công ty game, cạnh tranh với Hứa Thị trò chơi. Tin tốt của cô thật là hơi dọa người. Nhưng ta không cần. Trễ sao? Vậy ta thêm cho ngươi 1 tỷ nữa. 2 tỷ, chắc được rồi chứ? Giả vờ cái gì? Hóa ra là hai đứa thần kinh. Bạch Vũ, ở đây lừa con gái nhà lành sao? Giỏi đấy giờ. 1 tỷ, 2 tỷ, nói ra như không. Nếu ta không phải bạn học đại học của ngươi thì đã bị ngươi lừa rồi. Ngươi là giả vờ không quen ta sao? Ta là Trần Lâm nè. Chúng ta là bạn học mà. Người đẹp, đừng đi cùng loại người này. Hắn ta chỉ là một tên bị vợ cũ đuổi ra khỏi nhà, không tiền. Ngươi còn có đứa bạn ngốc nghếch thế này nữa sao? Ta nhớ ra rồi. Trần Lâm, không phải ngươi đã tiêu hết tiền tiết kiệm của cha mẹ chạy sang Mỹ Quốc cải tạo rồi sao? Sao lại quay về rồi? Chẳng lẽ là sống không nổi nữa hả? Ngươi biết cái gì? Ta đây là về hỗ trợ xây dựng tổ quốc. Là thấy tiền trong nước dễ lừa hơn chứ gì. Long Quốc không thiếu mỗi mình ngươi. Ngươi, bộ dạng nghèo kiết xác này, vội chạy cái gì vậy? Sợ ta vạch trần ngươi sao? Ngươi còn chưa biết sao? Hắn ta không chỉ là một tên bị vợ cũ đuổi ra khỏi nhà, mà còn ra đi tay trắng. Theo hắn ta thì không có tương lai đâu. Hắn ta không có tương lai thì ngươi có tương lai sao? Dĩ nhiên rồi, anh Trần của ta là kiều bào mà. Hóa ra là kiều bào. Bạch Vũ, đồ rác rưởi bất tài như ngươi, chỉ biết núp sau lưng đàn bà. Khó trách Hứa Mẫn Mẫn coi thường ngươi. Đáng đời. Biết lần này tại sao ta về Hồ Thành không? Lễ kỷ niệm Lam Nguyệt kỷ nguyên của Mẫn Mẫn mời ta làm khách mời. Xin lỗi, ta quên mất. Ngươi giờ bị đuổi ra khỏi nhà rồi. E là đến cả tư cách đi rửa bát cũng không có nữa đâu. Câm miệng. Đồ đàn bà thối, dám đánh ta. Trần ca. Gì thế, thằng nhãi danh nhà ngươi? Ông nội nói là cách đưa tiền chăm sóc hắn quả nhiên không đáng tin cậy, vẫn phải tự mình ra tay. Ngươi cái gì mà ngươi? Không phải chỉ là lễ kỷ niệm của Hứa Thị trò chơi thôi sao? Có gì ghê gớm chứ? Trước đó Hứa Thị trò chơi gửi thư mời cầu xin nhà họ Văn ta đến. Lúc trước ta còn chẳng muốn đi đâu. Ngươi yên tâm, hôm kia lễ kỷ niệm này ta sẽ đi cùng ngươi, chống lưng cho ngươi. Chúng ta đi. Hóa ra cô ta chính là vị đại tiểu thư nhà họ Văn. Khó trách dám đầu tư 2 tỷ. Cô ta hoàn toàn có lý do chính đáng. Đừng nói 2 tỷ, ta mà tiêu 200 triệu, cha ta cũng đánh ngỏm ta. Không cần cảm ơn ta, bản tiểu thư luôn hào hiệp. Thật ra không cần đi đâu. Dừng lại. Cứ quyết định vui vẻ như vậy đi. Tạm biệt. Bản tiểu thư đã nói là không đi cũng phải đi rồi. Không có gì, tặng một món quà cho ngươi. Cất giữ cẩn thận. Đây là tín vật định tình. Nghĩ gì vậy? Cái này
Là bùa bình an ta đặc biệt cầu xin được đấy. Để bảo vệ bình an, cất giữ cẩn thận nhé. Còn đặc biệt cầu bùa cho ta nữa. Còn nói không phải. Còn đeo bên mình nữa chứ. Rõ ràng là muốn. Dừng lại. Cứ vậy đi. Mai gặp. Bye bye. Thật sự có người tặng con gái. Thứ này làm quà sao? Vẫn là tặng cho ông già đi. Cứ nói là cháu rể quý của ông tặng. Nhẹ thôi. Bộ xương già này của ta bị ngươi gõ cho rã rời cả rồi. Biết rồi. Thế nào? Cách của ông nội rất hiệu quả. Hiệu quả. Tốt, mới lạ. Trời đất ơi. Ông nội, ông nhìn lầm hắn rồi. Hắn căn bản không lấy 2 tỷ đó. Hơn nữa, hắn còn chuẩn bị quà nữa. Hắn không lấy. Ông nội vẫn không nhìn lầm người chứ? Để ta xem. Quà gì vậy? Ông nội, để ta xem nào. Ông chắc không thích đâu. Chắc chắn thích rồi. Lại đây, để ta xem nào. Đưa ta coi. Ông nội, thời gian thăm nom hôm nay đã hết rồi. Vậy ông nội, ông nghỉ ngơi cho khỏe. Con về trước đây. Được rồi. Về trước đi. Dọc đường cẩn thận. Yên tâm đi ông nội. Con đi rất vững mà. Chậm thôi. Văn tiên sinh, ngươi đồng ý 100 vạn. Nhớ gọi cho huynh đệ của ta. Vừa rồi là ngươi bảo vệ ta sao? Alo, Vũ ca. Đa tạ ngươi. Sao tự nhiên lại cảm tạ ta? Không có gì. Tóm lại là thật sự rất cảm tạ ngươi. Bên kia có người tìm ta, đợi ta một chút nhé. Khiến ta mất mặt trước mọi người. Xem ta hôm nay xử đẹp ngươi không? Bạch Vũ, ngươi còn mặt mũi đến tham dự buổi lễ của Mẫn Mẫn? Chẳng lẽ là đến ăn trực sao? Trần thiếu gia, ngài nói đúng thật. Tên tiểu tử này mặt dày hơn cả tường thành. Thật không biết Văn đại tiểu thư làm sao lại tìm thứ hàng này đến tham dự yến tiệc. Dám động vào nữ nhân mà lôi bưu ta để ý. Bây giờ lập tức quỳ xuống học 3 tiếng cửa hó sủa. Nói không chừng hôm nay còn tha cho ngươi. Nếu không thì ngươi là cái thá gì cũng xứng ở đây sủa bậy. Ngươi dám đánh ta? Người đâu? Lấy mạng hắn cho ta. Lôi thiếu, ngài không sao chứ? Mấy người các ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Trước tiên phế cái chân của hắn cho ta. Dừng tay. Tránh ra. Các ngươi muốn làm gì? Văn tiểu thư, Bạch Vũ làm Lôi thiếu bị thương. Chẳng lẽ ngươi muốn bao che cho hắn? Ngươi là ai? Lôi Bưu là cha ruột của ngươi sao? Ngươi, chúng ta mới gặp nhau hôm kia mà. Cút.
Chó tốt không cản đường. Hy Nguyệt, loại người bất tam bất tứ này sao có thể xứng làm bạn với ngươi chứ? Đúng vậy, loại rác rưởi này không nên bước vào cửa lớn này. Vô lễ. Nữ nhân kia, ngươi dám đánh ta? Ngươi mắng ai đấy? Hy Nguyệt là nữ nhân mà Lôi Biêu ta để ý, cũng là thứ mà ngươi có thể mắng sao? Yên tâm đi, ta sẽ không để ai làm hại ngươi đâu. Lôi thiếu, xin hãy tự trọng. Đường Kiên, lần trước ta đã cảnh cáo ngươi rồi. Bạch đại ca là thần y chữa khỏi bệnh cho ông nội ta. Ngươi vô lễ như vậy là đang muốn làm địch với Văn gia ta sao? Cái gì? Hắn chính là thần y chữa khỏi cho Văn Trường Sơn. Trẻ như vậy, ta nghe nói bệnh của Văn gia chủ kỳ quái lắm, không ngờ lại được hắn chữa khỏi. Vậy chẳng phải Lôi thiếu bị cắm sừng rồi sao? Ta nghe nói hôm nay hắn định cầu hôn cô ta đấy. Họ Bạch bất quá chỉ là biết chút y thuật tầm thường, có gì ghê gớm chứ? Bất quá chỉ là làm việc cho bọn nhà giàu chúng ta mà thôi, vĩnh viễn không cùng đẳng cấp với người ta. Đồ ngốc, bám được phú bà thì đã sao, rồi cũng bị người ta xử lý thôi. Người của Hứa gia, cút ra đây cho ta. Ta ở đây. Vân Đỉnh Thiên Cung này là sản nghiệp của Lôi gia ta. Nể mặt thiên thần Bạch Đế sẽ đến dự, mới cho Hứa thị trò chơi các ngươi mượn để tổ chức khánh điển. Loại người không ra gì này mà ngươi cũng dám cho vào đây làm bẩn đất của Lôi gia ta, ngươi bồi thường nổi không hả? Thì sao nào? Ngươi muốn ta phải tự mình ra tay sao? Đồ cờ hó, cứ phải đến quậy phá Hứa gia chúng ta mới được hả? Hôm nay có thiên thần Bạch Đế giá lâm, nếu muốn sống thì mau cút xéo cho ta, đuổi ta đi. Ngươi cũng xứng sao, Bạch Vũ? Đừng tưởng bám được Văn tiểu thư là ngươi có thể lên mặt. Ngươi là cái thá gì? Nơi này là chỗ ngươi xứng đến sao? Thật nực cười. Hồ Thành nho nhỏ này chẳng có chỗ nào mà Bạch Vũ ta không xứng đặt chân tới. Đừng có nói khoác. Nếu không phải ngươi cứ nằng nặc đòi ta đến thì cái trò mèo Hứa thị trò chơi này ta căn bản chẳng có hứng thú tham gia. Đến lúc nào rồi mà còn. Ta khinh. Bạch Vũ, ngươi ở Hứa gia chúng ta ăn bám 5 năm, chẳng học được bản lĩnh gì mà lại học được cái thói khoác lác. 5 năm ăn bám. Ngươi đi hỏi Hứa Mẫn Mẫn xem, nếu không có ta thì Hứa thị trò chơi có được như ngày hôm nay không? Xạo. Hứa thị trò chơi là sản nghiệp của Hứa gia chúng ta, liên quan gì đến tên phế vật ăn bám như ngươi? Chính xác. Ngươi tưởng mình là ai? Khánh điển hôm nay mời đến chính là thiên thần của giới game toàn cầu, niềm vinh quang của Long Quốc chúng ta, người sở hữu Bạch Đế tập đoàn. Bạch Đế đại nhân, ngươi vậy mà dám nói đây là trò mèo? Chẳng lẽ ngươi tưởng mình họ Bạch là thiên thần Bạch Đế sao? Vậy tại sao không thể là ta? Nếu ngươi là thiên thần Bạch Đế thì ta chính là U Châu Thanh Đế. Trong thế giới game toàn cầu, Thanh Đế chính là nhân vật tầm cỡ ngang hàng với Bạch Đế. Tên phế vật ăn bám này mà có thể là Bạch Đế thì ta cũng có thể là U Châu Thanh Đế. Hy Nguyệt, tên phế vật này toàn nói xàm, cô đừng để hắn lừa. Bị lừa cũng là ta tình nguyện, liên quan gì đến ngươi? Con đàn bà kia, sớm muộn gì ta cũng chơi nát ngươi, còn phải lấy mạng lão già Văn Trường Sơn nữa. Cả nhà họ Văn đều nằm trong tay ta. Đồ bỏ đi. Ngươi còn dám cười? Người đâu? Lập tức tống cổ hắn ra ngoài cho ta. Buông tay. Ta xem thử kẻ nào dám. Ta là gia chủ nhà họ Văn, hôm nay kẻ nào dám động thủ chính là công khai đối địch với nhà họ Văn ta. Văn Hy Nguyệt, ta còn ở đây một ngày, nhà họ Văn không đến lượt ngươi làm chủ. Văn thúc, ngài đến rồi. Cháu trai, bận tâm đến loại rác rưởi này làm gì? Quay đầu xử lý là được rồi. Vẫn là chuyện của ngươi và Hy Nguyệt quan trọng hơn. Nhị thúc, ta và Lôi Biêu có thể có chuyện gì chứ? Giá mà cô ta tàn phế thì tốt rồi, đỡ cho ta bao nhiêu việc. Được, ta nghe theo Văn thúc. Hy Nguyệt, lấy ta nhé. Chỉ cần ngươi đồng ý, ta nguyện dâng Vân Đỉnh Thiên Cung
làm sính lễ cho nhà họ Văn. Cái gì? Đây chính là khách sạn cao cấp nhất Hồ Thành đấy. Lợi nhuận dòng hàng năm ít nhất 1 tỷ. Giống như gà đẻ trứng vàng vậy. Quả nhiên là Lôi thiếu. Tên phế vật họ Bạch này sao có thể sánh bằng. Nếu ta là nhà họ Văn, nhất định sẽ chọn hắn làm con rể. Lôi thiếu, ngươi có lòng rồi. Vân Đỉnh Thiên Cung, ngươi cho nổi sao? Văn Hinh Nguyệt, Văn Hoành Ba đã sớm đồng ý rồi. Đợi ngươi gả vào Lôi gia, khách sạn sẽ trả lại nguyên vẹn. Sản nghiệp của Văn gia và ta chia 7/3. Ngươi bảo ta làm sao nỡ buông tay chứ? Tốt. Tốt lắm. Chọn ngày không bằng gặp ngày. Hôm nay ta làm chủ. Văn Hinh Nguyệt gả cho Lôi thiếu. Hai nhà chúng ta liên hôn, đời đời kết giao. Hinh Nguyệt, đợi khi nào Thiên Thần Bạch Đế đại nhân đến, ta sẽ mời ngài làm chứng hôn cho chúng ta. Vì ngươi, ta có thể trả bất cứ giá nào. Lấy hắn. Lấy Lôi thiếu. Lấy hắn. Ta không đồng ý. Văn tiểu thư, Lôi thiếu nhà chúng ta mạnh hơn tên phế vật Bạch Vũ này gấp vạn lần. Cô đừng có không biết điều. Hinh Nguyệt, nhị thúc đều là vì muốn tốt cho con, nhưng con cũng phải nghĩ cho Văn gia chứ. Chuyện hôn sự của ta còn chưa đến lượt ông làm chủ. Nay lão gia bệnh nặng nằm liệt giường. Với tư cách là trưởng bối, ta làm chủ, ngươi gả cho Lôi thiếu. Sao vậy? Ngươi, Lôi gia chi chủ. Lôi gia là hội trưởng thương hội Long Quốc, từ trước đến nay vẫn luôn là đối tác thân thiết của Văn gia ta. Thế mà ngươi, vì tên mặt trắng này, lại dám từ chối Lôi gia, còn muốn làm gia chủ Văn gia nữa chứ? Này anh bạn, ngươi cười cái gì thế? Lôi thiếu, đồ ngu, lần nào cũng tự chuốc lấy nhục. Họ Bạch, ngươi chán sống, đánh nó cho ta. Văn Hoành Ba, ta thấy ngươi chán sống rồi. Lần nào cũng bị đánh mà không biết đau. Cút xéo, Bạch Vũ. Ngươi, đủ rồi. Bạch Vũ, ngươi đừng làm loạn nữa. Con đàn bà này, ta cho ngươi mượn địa bàn, ngươi cứ đứng nhìn ta bị người ta đánh. Xin lỗi Lôi tổng, ta đã liên lạc với Bạch Đế tập đoàn rồi. Chỉ là người của Bạch Đế tập đoàn nói, đại diện Bạch Đế tập đoàn, người đến ký hợp đồng đã đến rồi. Chính là Bạch Vũ. Chị nói bậy bạ gì vậy? Hắn chỉ là một tên phế vật, sao có thể đại diện cho Bạch Đế tập đoàn được? Hoang đường. Hắn chỉ là một tên trai bao, móc nối được với tập đoàn Bạch Đế. Selena tiểu thư có tư cách gì đại diện Bạch Đế tập đoàn? Là Selena tiểu thư của Bạch Đế tập đoàn chính miệng nói, Bạch Vũ hôm nay toàn quyền đại diện Bạch Đế tập đoàn. Bạch Vũ, người rốt cuộc là ai? Cái gì? Hắn là người của Bạch Đế tập đoàn? Chẳng lẽ hắn là Bạch Đế đại nhân? Bạch Vũ, cút xuống cho ta. Chỗ này là dành cho Bạch Đế đại nhân. Ngài ấy chưa đến, ai cũng không được ngồi. Ta thấy chỗ này rất tốt, ngồi rất thoải mái. Hỗn xược, điếc rồi hả? Đây là chỗ của Bạch Đế đại nhân. Hứa Mẫn Mẫn, vị Bạch Đế đại nhân mà các người nói, sao ta chưa từng nghe Selena nói qua? Có phải Hứa thị trò chơi tập đoàn các người lại giở trò lừa gạt người chơi không? Ngươi đừng nói bậy. Vậy ta có thể tiếp tục ngồi đây không? Được. Nếu ngươi là đại diện Bạch Đế tập đoàn đến ký hợp đồng, vậy chắc là Bạch Đế tiên sinh hôm nay không rảnh. Vậy thì ngươi mau ký hợp đồng này đi. Ký đi. Không vội, ta muốn xem thử tên Lôi thiếu này và lão già Văn Hoành Ba có gan to cỡ nào, dám ép buộc nữ nhân của ta liên hôn. Bạch Vũ, ngươi
Ngươi chỉ là đạp phải phân, chỉ là công cụ được Bạch Đế tập đoàn phái đến ký hợp đồng thôi. Dám tranh giành nữ nhân với ta, đúng là cũng không tự soi gương xem mình là ai. Không phải chỉ là ký hợp đồng thôi sao? Sao nào? Thật sự coi mình là Bạch Đế đại nhân rồi? Bạch Vũ, trước đây ta chưa từng phát hiện gan ngươi lại lớn đến vậy. Ta bảo ngươi này, ta làm vậy đều là vì ngươi thôi. Ta khuyên ngươi mau cút khỏi cái ghế này, nếu không cái giá phải trả không phải thứ ngươi đánh nổi đâu. Ghế riêng của Bạch Đế, ta Bạch Vũ hôm nay ngồi rồi. Ta muốn xem thử cái giá phải trả là gì. Mẫn Mẫn, loại người như hắn làm sao hiểu được Bạch Đế tập đoàn, vương tầm quốc tế, ngay cả ta, Thương hội Nam Bắc Long Quốc, cũng phải nể mặt hắn 3 phần. Bạch Đế đại nhân là vị đại nhân thần bí vô song, nếu đắc tội với ngài ấy thì không ai cứu được ngươi đâu. Bạch Vũ, cái ghế của thiên thần Bạch Đế không phải ai cũng có tư cách ngồi đâu. Ta khuyên ngươi mau cút xuống cho ta. Hứa Mẫn Mẫn, hợp đồng với Bạch Đế tập đoàn ngươi còn muốn ký không? Ngươi dám dọa ta? Hứa Mẫn Mẫn, ngươi đúng là không biết hối cải. Ta cho ngươi cơ hội mà ngươi không biết tận dụng. Bớt sàm ngôn, mau cút khỏi tôn vị của thiên thần Bạch Đế. Ngươi không xứng ngồi. Đồ ngu, dám xúc phạm Bạch Đế đại nhân trước mặt mọi người. Ngươi làm vậy thì từ nay về sau thiên hạ sẽ không còn chỗ cho ngươi dung thân nữa. Lôi ra ta, nhất định sẽ vì Bạch Đế đại nhân mà diệt trừ tên cuồng đồ láo sực như ngươi. Còn cả Văn gia ta nữa, còn cả Đường gia ta nữa, còn cả ta nữa, còn cả Hứa gia ta nữa. Cuồng đồ, cút xuống, cút xuống, cút xuống, cút xuống. Ta không đồng ý, Văn gia chúng ta cũng không đồng ý. Hỗn xược, ngươi có biết xúc phạm Bạch Đế sẽ có hậu quả nghiêm trọng đến mức nào không? Cút xuống. Lão gia tử đúng là mù mắt, mà giao Văn gia cho ngươi đúng là hồ đồ đến cùng cực. Ngu xuẩn. Hy Nguyệt, ngươi đừng để hắn lừa nữa, có ta xin tha cho ngươi. Bạch Đế đại nhân sẽ không trách phạt ngươi đâu. Bạch Vũ, hay là ngươi chạy nhanh đi, ta cản bọn họ cho. Bọn họ chắc chắn không dám động đến ta đâu. Đi. Hy Nguyệt, không sao đâu. Ở Hồ Thành chưa có ai dám động đến Bạch Vũ ta đâu. Đây là đám cờ háo mèo nào đây, dám xưng bá ở Hồ Thành? Ba, sao ba lại đến đây? Văn gia Văn Hoành ba, bái kiến hội trưởng đại nhân. Bái kiến hội trưởng đại nhân. Nào, mọi người cũng đừng quên Tống ty trưởng của chúng ta. Mau mau bái kiến Tống ty trưởng. Tống ty trưởng, thật ra ta muốn cùng ngài gặp Bạch Đế đại nhân, bàn bạc về mảng game khu Nam, cũng là vì sự phát triển của Hồ Thành chúng ta mà. Ngài xem đám cuồng đồ này, toàn nói những lời ngông cuồng. Tống ty trưởng, bọn chúng đang tát vào mặt chúng ta đấy. Tên đáng ghét, gặp ta và hội trưởng Lôi, ngươi còn dám ngồi đó sao? Người đâu? Lôi hắn xuống cho ta. Tống Thành, ngươi muốn đối đầu với tập đoàn Bạch Đế sao? Ngươi và tập đoàn Bạch Đế có quan hệ gì? Đừng nghe hắn nói nhảm. Hắn chẳng qua chỉ là tên bù nhìn được tập đoàn Bạch Đế phải đến ký hợp đồng mà thôi. Bù nhìn thì không thể đại diện cho tập đoàn Bạch Đế sao? Ta thấy ngươi cũng chẳng phải hội trưởng Nam Quốc, sao cũng giống như cờ hó hoang ở đây mà sủa bậy. Ngươi, Tống ty trưởng, người ta hình như không coi ngươi ra gì cả. Ngươi trẻ tuổi, gan dạ là chuyện tốt, nhưng đôi khi cũng khiến người mất mạng. Cảnh vệ. Đúng, bắt tên cuồng đồ này vào đại lao, cho hắn sống không yên thân. Đúng vậy, hắn dám không coi ngài ra gì, quả thật là chán sống. Đồ ngu xuẩn, người đắc tội nhiều người như vậy, ai cũng không cứu được ngươi đâu. Ngu dốt, đồ khốn nạn. Dừng tay.
Ta xem ai dám. Người đâu? Bắt hắn xuống cho ta. Đánh cho tàn phế. Tống Thành, người hôm nay muốn làm tay sai cho bọn chúng, chẳng lẽ không sợ ngày sau tập đoàn Bạch Đế thanh toán sao? Thanh toán? Ngươi chỉ là một tên tiểu tốt chưa từng nghe tên của tập đoàn Bạch Đế thôi. Lôi Gia là thượng khách của tập đoàn Bạch Đế đấy, phụ trách dự án game khu Nam. Ngươi dám vô lễ với hắn, dù người của tập đoàn Bạch Đế đến đây cũng sẽ không tha cho ngươi. Lôi Gia cái khỉ gì? Hắn cũng xứng làm thượng khách của tập đoàn Bạch Đế sao? Dự án phát triển game khu Nam liên quan đến sự trỗi dậy của game Long Quốc. Hắn vì tư tâm quá nặng nên đã bị đá ra khỏi cuộc chơi từ lâu rồi. Các ngươi cái gì cũng không biết, nghe hắn ở đây nói nhảm. Sao có thể chứ? Nam Quốc Thương hội chẳng phải luôn cứng rắn, có thể so găng với tập đoàn Bạch Đế sao? Ta khinh. Tập đoàn Bạch Đế tung hoành toàn quốc. Nếu không phải 5 năm trước bị Lôi Bạo Game, công ty số 1 thế giới, chèn ép, thì bây giờ cũng là doanh nghiệp xuyên quốc gia rồi. Sao có thể so sánh với Nam Quốc Thương hội được? Ngươi nói bậy, sao có thể có chuyện như vậy được? Cứ hỏi cha ngươi thì sẽ rõ tất cả. Ta đã phong tỏa tin tức từ lâu, chỉ cầu lần này được Bạch Đế đại nhân tha thứ. Tin tức vậy mà bị người tiết lộ, đáng ghét. Kẻ sắp ngỏm còn ở đây nói nhảm. Quan hệ của ta và tiểu thư Selena rất mật thiết, làm sao ngươi, một tên tiểu tốt, có thể hiểu được? Tống ty trưởng còn không ra tay sao? Còn để hắn tiếp tục ở đây mê hoặc lòng người sao? Người ta dù sao cũng là ty trưởng Hồ Thành, ngay cả tập đoàn Bạch Đế cũng phải nể mặt. Còn ngươi thì hay rồi, sai khiến như sai vặt. Lôi Gia, dự án game khu Nam liên quan đến mạch sống kinh tế của Hồ Thành. Ngươi thật sự bị đá ra ngoài rồi. Ngươi thật sự không ra tay sao hả? Được, ta sẽ gọi điện cho tiểu thư Selena ngay bây giờ. Xem nào, lũ cuồng đồ các ngươi có tư cách gì mà ngồi ở đây? Tại ngươi phá hỏng chuyện tốt của ta. Nếu đã dám ngồi vào vị trí của Bạch Đế đại nhân, vậy thì để ngươi ngỏm đi, xem ai dám chất vấn ta. Lôi Trọng Văn. Tiểu thư Selena, nói cho cô một tin xấu. Tên mà cô phái đến hình như điên rồi, dám bất kính với Bạch Đế đại nhân ngay tại chỗ. Được, ta nhất định sẽ giải quyết chuyện này. Thôi được rồi, Lôi Trọng Văn, bài học dành cho ngươi vẫn còn quá nhẹ. Hủy bỏ tư cách hợp tác của ngươi vẫn chưa đủ phải không? Ngươi còn dám bất kính với Bạch tiên sinh thì lôi ra cút khỏi Hồ Thành đi. Tiểu thư Selena, là hắn chiếm chỗ của Bạch Đế đại nhân, đâu phải ta. Bạch tiên sinh được Bạch Đế đại nhân đích thân ủy quyền. Ngươi có dị nghị gì không? Ta không có dị nghị gì. Ba, tình hình thế nào rồi? Có phải bây giờ có thể làm thịt tên cờ hó đó không? Làm thịt ngươi thì có, còn không mau xin lỗi Bạch tiên sinh. Sao có thể? Sao hắn ta có thể được gọi là tiên sinh? Hỗn xược, ngươi muốn Lôi Gia bị người hại ngỏm sao? Bạch tiên sinh, xin hãy tha thứ cho ta. Xin Bạch tiên sinh tha thứ. Người này họ Bạch, lại còn được Bạch Đế đại nhân ủy quyền, thân phận chắc chắn phi phàm. Với thực lực của Lôi Gia ta lôi kéo, giành lại quyền phát triển game khu Nam cũng không phải chuyện khó. Lôi hội trưởng thật có khí phách. Bạch tiên sinh, nói đùa rồi. Bạch tiên sinh có quan hệ gì với Bạch Đế đại nhân vậy? Con trai ngươi vừa rồi còn muốn làm thịt ta đấy, bây giờ ngươi lại khúm núm với ta. Ngươi coi ta là kẻ ngốc sao? Hiểu lầm thôi. Con trai ta nào biết vị trí của ngươi ở tập đoàn Bạch Đế
Tuyệt đối là hiểu lầm. Lão già này không lẽ đã đoán ra được gì rồi? Đã biết rồi, sao còn không mau cút đi cùng với đứa con trai ngu ngốc của ngươi, còn trướng mắt nữa. Tên này thân phận chắc chắn không tầm thường. Bạch tiên sinh nói đùa rồi. Con trai ta đã đắc tội với ngươi, nào có đạo lý không đền tội. Không chỉ phải đền tội, mà còn phải bồi thường hậu hĩnh. Làm ơn đi, Bạch tiên sinh, giúp ta giới thiệu với Bạch đế tiên sinh. Trò chơi này phát triển đối với Lôi gia ta vô cùng quan trọng. Ba nó chỉ là một tên nghèo kiết xác, sao có thể quen biết Bạch đế đại nhân? Hỗn xược, có thể đừng để nó sổ bậy được không? Khá phiền phức. Đồ cờ hó, ngươi câm miệng. Ngươi mới là đồ cờ hó. Ngươi muốn phá hỏng đại sự của Lôi gia ta sao? Bạch tiên sinh, Lôi gia nguyện dùng Vân Đỉnh Thiên Cung làm bồi thường, mong ngài nhất định phải nhận cho. Không được. Vân Đỉnh Thiên Cung là sính lễ ta muốn tặng cho Hy Nguyệt. Sính lễ sao? Sính lễ. Ngươi có đồng ý không? Của hắn ta không đồng ý, nhưng nếu là của ngươi, ta có thể cân nhắc. Phát triển game khu Nam, Lôi gia các ngươi có lẽ vẫn có thể tiếp tục tham gia, nhưng tuyệt đối không thể là người dẫn đầu. Ngươi không hối hận chứ? Ta Lôi Trọng Văn tuyệt không hối hận. Tống mỗ tại đây chúc mừng Lôi gia. Cảnh vệ, lui ra. Chúc mừng Lôi gia. Phát triển game khu Nam có ngài, nhất định sẽ thành công vang dội. Bạch Vũ, người khác tin lời ma quỷ của ngươi, ta thì không tin. Chư vị, hôm nay là ngày trọng đại. Hứa thị trò chơi và Bạch đế tập đoàn ký kết hợp đồng. Ta tuyên bố buổi lễ tiếp tục. Đợi ngươi ký hợp đồng rồi, xem ta vạch trần ngươi thế nào. Hy Nguyệt, nàng thấy trang trí của Vân Đỉnh Thiên Cung thế nào? Có thích không? Khá tốt, sao vậy? Nếu thích thì tặng cho nàng đấy. Thật sao? Lôi gia, ngài sợ là bị tên Bạch Vũ này lừa rồi. Hắn kỳ thực căn bản không phải là nhân vật lớn nào của Bạch đế tập đoàn, cũng căn bản không thể quen biết thiên thần Bạch đế. Chuyện này không phải thật chứ? Đương nhiên là không rồi. Cô ta chỉ là ghen tị với ngươi đến phát điên thôi. Ghen tị với cô ta? Thật nực cười. Ta thấy ngươi sắp ngỏm đến nơi rồi mà còn nói năng lung tung. Tên vô dụng, ngươi lại muốn ăn đòn rồi phải không? Ngươi, Bạch Vũ, ngươi có biết cái giá phải trả khi đùa giỡn với Lôi gia ta không? Tên khốn, ngươi dám giễu cợt Lôi gia chúng ta, thật là chán sống. Ngươi rốt cuộc có quan hệ gì với Bạch đế tiên sinh? Ngươi đoán xem. Không giả bộ được nữa rồi chứ gì? Còn không mau quỳ xuống đất cầu xin Lôi gia tha thứ. Muốn lấy Vân Đỉnh Thiên Cung này, ngươi cũng xứng sao? Đúng vậy, không chứng minh được thân phận của mình, quỳ xuống đất cho ta, khấu đầu 100 cái. Bạch Vũ, ta khuyên ngươi nên nhận lỗi. Trễ hơn thì ngươi sẽ không còn cơ hội nữa. Đồ ngu, hôm nay ta đứng đây, xem ai dám làm gì ta. Bạch Vũ, ngươi thật sự là không thấy quan tài không rơi lệ mà vẫn chưa từ bỏ ý định sao? Ngươi mau chạy đi, muộn rồi. Hôm nay ngươi khó thoát. Lôi Biêu,
Chỉ cần ngươi chịu tha cho Bạch Vũ, ngươi muốn giá nào chúng ta có thể thương lượng. Lão tử không thiếu tiền, nhưng nếu ngươi chịu gả cho ta, ta sẽ tha cho hắn. Ngươi đừng nói nhảm với hắn nữa, đợi lát nữa sẽ có lúc hắn khóc. Người đâu? Xử hắn. Thuộc hạ đến muộn, xin tiên sinh đừng trách, không phải là diễn viên do Bạch Vũ thuê đến đấy chứ? Ba, tên đáng ghét. Ngươi dám bất kính với tổng tài đại nhân? Tổng tài? Sao có thể? Lôi thiếu gia. Tổng tài đại nhân, ngài lại đích thân đến đây. Vị tiên sinh này và Bạch Đế đại nhân rốt cuộc có quan hệ gì vậy? Bạch tiên sinh và Bạch Đế đại nhân quan hệ rất thân thiết, toàn quyền đại diện cho Bạch Đế đại nhân. Ngươi có ý kiến gì không? Không thể nào. Hắn sao có thể có quan hệ thân thiết với Bạch Đế đại nhân chứ? Tuyệt đối không thể. Làm gì? Sao vậy? Sao không ra tay? Các ngươi làm gì vậy? Mau lùi xuống. Hồ Thành ty trưởng Tống Thành bái kiến Bạch tiên sinh. Trước đó đều là hiểu lầm. Hiểu lầm. Xem ra việc phát triển game khu Nam cũng không cần tổ chức ở Hồ Thành nữa rồi. Bởi vì đều là hiểu lầm. Không, không phải hiểu lầm, là ta có mắt như mù. Xin tiên sinh thứ lỗi. Thôi được rồi, nể tình ngươi chưa ra tay, lui xuống đi. Đa tạ Bạch tiên sinh. Lôi hội trưởng, hai cha con các ngươi thù hằn với ta rất lớn nha. Mau quỳ xuống cầu xin Bạch Đế đại nhân tha thứ. Quỳ xuống cầu xin lỗi. Bạch tiên sinh, xin lỗi. Đều là hắn. Văn Hoành Ba bảo ta đi lừa Văn Hy Nguyệt, chia đôi gia sản Văn gia. Hỗn xược. Câm miệng. Hy Nguyệt, ta là nhị thúc của con nghe ta giải thích. Nhị thúc vì chức gia chủ lại dám cấu kết với người ngoài, chiếm đoạt sản nghiệp gia tộc. Người muốn làm đứa con bất hiếu của Văn gia sao? Kể từ hôm nay, Bạch Đế tập đoàn hủy bỏ tất cả hợp tác với Lôi gia, Đường gia và Hứa gia. Những hỗ trợ kỹ thuật liên quan, chúng ta sẽ thu hồi toàn bộ. Thu hồi toàn bộ? Sao có thể thu hồi toàn bộ được? Lôi hội trưởng cũng đã trả giá rồi. Để lại 3 phần đi. Đa tạ. Đa tạ. Người bất nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Chính người ép ta gia nhập phe Thanh Đế. Hai người các ngươi không phải muốn khấu đầu sao? Bây giờ có thể bắt đầu rồi. Ta sai rồi, xin ngài tha cho ta. Tất cả là tại cô ta, tất cả là do Hứa Mẫn Mẫn này. Cô ta mê hoặc ta, không liên quan gì đến ta cả. Hiểu lầm thôi. Ta còn chẳng quen biết bọn họ. Vũ ca, tin ta đi. Cầm miệng. Nhanh chóng làm theo. Vũ ca, ta sai rồi, xin ngài tha cho ta. Tha cho ta. Hứa Mẫn Mẫn, bây giờ ngươi còn gì để nói? Ca, ngươi là huynh ruột của đệ, dù sao thì ngươi cũng coi như là người nhà họ Hứa. Xin ngươi rủ lòng thương. Ta nói cho ngươi biết, ta sớm đã cùng với nhà họ Hứa các ngươi không có nửa xu quan hệ, cớ gì phải tha cho các ngươi. Bạch Vũ, ngươi căn bản không thể quen biết Bạch Đế đại nhân. Ngươi đừng lừa ta nữa. Ngoan cố. Ta thật không ngờ ngươi lại cùng với con nhỏ Tây này phát triển đến mức này. Cô ta lại vì ngươi không tiếc lừa gạt tất cả mọi người. Trí tưởng tượng thật phong phú. Để ngươi lấy thân phận Bạch Đế ký kết hợp đồng. Ta không tin ngươi sẽ không màng đến lợi ích, phá hủy Lam Nguyệt Kỷ Nguyên. Ngươi tưởng ngươi rất quan trọng sao? Ngươi hiện tại chỉ có 4 phần cổ phần, chúng ta có tới 6. Ta cũng không sợ nói cho ngươi biết, đằng sau Hứa thị trò chơi của chúng ta còn có một nhà đầu tư thần bí. Với thực lực của hắn,
không hề nhỏ hơn so với Bạch Đế tập đoàn của các ngươi. Bạch Đế tập đoàn vì ngươi mà xuống nước, đã đem Lam Nguyệt lộ ra trước mắt một số người rồi. Nếu đã như vậy thì xem ai không nhịn được mà nhảy vào cắn thịt trước. Long Hưng sáng tạo đầu tư của ta không dễ chơi đâu. Người đó chẳng phải là Bạch Vũ. Nếu đã là vị đó, hôm nay sẽ tha cho ngươi một mạng. Làm game cho tốt, đừng để người chơi thất vọng. Nhà đầu tư của ta rốt cuộc là ai? Ngay cả tổng tài Bạch Đế tập đoàn cũng phải kiêng dè. Bạch Vũ, người rốt cuộc là ai? Không ngờ người đứng sau Hứa ra lại lợi hại như vậy. Chỉ cần có thể lôi kéo được hắn, Bạch Đế tập đoàn có cổ phần thì đã sao? Đừng hòng cưỡi lên đầu ta. Đồ ăn cháo đá bát. Ngươi sớm biết Bạch Vũ quen biết Bạch Đế, đúng không? Ngươi đáng ghét. Đồ ngu. Đó là Selena, đang phối hợp với hắn diễn trò thôi. Với năng lực của Bạch Vũ, cả đời này cũng không thể quen biết Bạch Đế đại nhân được. Này con kia, cần ta nhắc nhở ngươi sao? Hứa thị trò chơi của chúng ta sắp sửa bay lên trời rồi. Đường ra các người sắp tàn rồi, vẫn còn muốn động thủ với ta sao? Nghe thấy chưa? Mau cút ra ngoài cho ta. Con đàn bà này, ngươi cứ đợi đấy. Ta tuyên bố, Đại điển Lam Nguyệt tiếp tục được tổ chức thuận lợi. Lão bản, ngài đã có 6 phần cổ phần của Hứa thị trò chơi rồi. Lấy được Lam Nguyệt chính là... Người quên rồi sao? Bạch Đế tập đoàn chúng ta đã bị lôi bạo game chèn ép suốt 5 năm. Nếu Mr. God biết chúng ta làm ra một trò chơi mới, nhất định sẽ không tiếc bất cứ giá nào để nhắm vào chúng ta. 5 năm trước, hắn đã dùng thủ đoạn vô sỉ để bôi nhọ chúng ta. Lần này có Long Hưng sáng tạo của ngài, nhất định sẽ thành công. Trò chơi trong nước muốn vươn ra thế giới, dù có khó khăn đến đâu cũng phải thành công. 5 năm mài một kiếm. Hiện tại những người khác vẫn chưa biết Lam Nguyệt có thể đại diện cho giá trị của game trong nước. Đây là một cơ hội, cũng đồng thời là một thử thách. Chúc mừng, người chơi trò chơi Lam Nguyệt kỷ nguyên của ngài đã vượt qua 30 triệu, danh vọng cộng 999. Hệ thống thưởng một chiếc nhẫn sức mạnh. Nhẫn sức mạnh có được sức mạnh gấp 50 lần bản thân. Ông nội, ta đến thăm ông rồi đây. Văn Trường Sơn, gia chủ Văn gia. Ông ơi, ông sao vậy? Văn Trường Sơn là người có thân phận như thế nào mà ở đây lại không có ai chăm sóc, thật bất thường. Hy Nguyệt, ngươi tránh ra trước, cứu người quan trọng hơn. Bạch Vũ, ngươi mau cứu ông nội đi, chỉ cần ngươi cứu được ông, Văn gia chúng ta nhất định sẽ không bạc đãi ngươi đâu. Các ngươi là ai? Ai cho các ngươi động vào bệnh nhân? Hồ đồ. Dương Y Sinh, ông mau đến cứu ông nội ta, ông nội ta sắp không xong rồi. The film was translated and narrated by M Media. Văn tiểu thư, bệnh nhân đã suy đa tạng, hãy chuẩn bị hậu sự đi. Thủ phú Văn Trường Sơn tiên sinh, nghe nói thân thể vẫn luôn rất khỏe mạnh. Lần trước còn thấy trên tivi, sao đột nhiên lại suy đa tạng thế này? Tiểu tử, ngươi có ý gì? Nói năng phải có trách nhiệm đấy. Ta thấy rõ ràng là ngươi vừa rồi bấm loạn lên hại ông ấy. Không phải, hắn là thần y. Thần y cái quái gì? Loại không ra gì đến giả danh thần y lừa đảo đấy sao? Văn tiểu thư, đây là sự cố y khoa, trách nhiệm e rằng phải do chính ngươi gánh chịu. Được, ta gánh chịu. Ông nội, Hy Nguyệt, tin ta. Đồ ngu, ngồi từ mọt gông đi nhé. Alo, nhị gia, lão gia đã quy tiên rồi, ngươi mau tới đây. Sao có thể như vậy được?
Đồ ngu. Vừa rồi không phải nói ta là loại không ra gì hả? Thu nhận ta làm đồ đệ, ta nguyện hầu hạ bên cạnh. Xin thần y truyền thụ y thuật tuyệt thế cho ta. Cút. Đừng làm ảnh hưởng ta cứu người, cho mặt mà không biết giữ. Thần y, ta xin lỗi, chỉ cần ngài thu nhận ta làm đồ đệ, ta nguyện hầu hạ bên cạnh, ta nguyện làm trâu làm ngựa, cái gì cũng được, chỉ cần ngài truyền thụ y thuật tuyệt thế cho ta. Y giả nhân tâm. Cầm ống nghe chọt đại 2 cái, liền phán người ta tử hình, không xứng làm thầy thuốc. Văn Hoành 3, nhị thúc Văn Hinh Nguyệt. Vô liêm sỉ, kẻ nào dám động thủ với Dương Y Sinh? Nhị thúc, rõ ràng là Dương Y Sinh ngăn cản chúng ta cứu ông nội. Buồn cười. Lão già kia ngỏm rồi. Ba tỉnh rồi. Nhị thúc, thúc đừng cản nữa. Để cho Bạch Vũ xem cho ông nội lần nữa đi. Không được, người muốn để nó hại ngỏm lão gia tử sao? Ý ngươi là sao? Nhị gia chính là bọn họ liên kết với nhau hại lão gia tử, ngài không thể để bọn họ ra tay được. Hơn nữa, lão gia tử ấy là đã được bọn họ cứu sống rồi, dám cấu kết với người ngoài mưu hại lão gia tử. Nhị thúc, rõ ràng là Bạch Vũ cứu ông nội mà. Nói bậy, ngươi dùng người lai lịch không rõ ràng để chữa bệnh, còn nói không có mưu hại. Người đâu, bắt đứa con gái bất hiếu mưu hại gia chủ lại. Dạ gia chủ. Lôi nó ra ngoài cho ta. Đánh gãy 2 chân nó, còn cả 2 tay nữa. Không được, Bạch Vũ là người cứu ông nội mà. Kinh Nguyệt, đừng nói nhảm với bọn họ nữa. Mấy người bọn họ đều là một rộp cả. Cút. Ngươi rốt cuộc là người nào? Xen vào chuyện nhà họ Văn ta. Hắn là bạn trai ta. Sao lại không được quản? Tốt lắm. Quả nhiên là bạn trai mà Hinh Nguyệt coi trọng. Ông nội ông tỉnh rồi. Lão gia tử, thật ra ta không phải ông nội. Nghịch tử, đây là lang băm mà ngươi tìm đến chữa cho ta. Có phải ngươi đang mong ta ngỏm không? Để cho cái chức quyền gia chủ kia thành chính thức. Không có, tuyệt đối không có. Ta chỉ là không cử động được. Không phải bị điếc. Là hắn. Đều là hắn. Không phải ta. Là hắn, là nhị gia bảo ta làm như vậy. Đồ hỗn láo, ngươi dám mưu hại gia chủ, hôm nay ta đánh ngỏm ngươi. Đánh ngỏm ngươi. Giao lệnh bài gia chủ ra rồi, cút. Ba, ta sai rồi. Đừng bắt ta giao lệnh bài gia chủ ra nữa. Cha, đừng bắt ta giao lệnh bài gia chủ ra nữa. Cha, đừng bắt ta giao lệnh bài gia chủ ra nữa. Tốt lắm, may mà có các ngươi cứu ông. Nếu không bộ xương già này của ta hôm nay không còn nữa. Ông ơi, đây đều là công lao của Bạch Vũ. Ông ơi, ông vẫn khỏe mạnh. Sau này bất kể là chuyện gia tộc hay công ty, mong 2 đứa quản lý nhiều hơn. Vâng ông nội. Ông không sao là tốt rồi, ta không làm phiền ông nữa. Ông nghỉ ngơi đi. Bạch Vũ thật to gan, dám ra tay nặng như vậy. Dì yên tâm, ta nhất định sẽ bắt được Bạch Vũ, đánh gãy tứ chi của hắn, để trả thù cho Hứa Băng. Mẫn nhà ta mà sớm đến với ngươi thì tốt rồi, chứ không phải tên khốn Bạch Vũ kia. Thật tức ngỏm mà. Bạch Vũ sao lại là ngươi? Ngươi chính là tên chồng cũ vô dụng của Mẫn. Nhìn cái bộ dạng nghèo hèn của ngươi kia, tính là cái thá gì? Hỗn xược, dám nói chuyện với Đường thiếu như vậy. Đường thiếu chính là đại thiếu gia nhà họ Đường, tài sản hàng tỷ. Ngươi là loại rác rưởi nào mà dám đụng vào? Nếu ngươi biết điều thì mau cút lại đây quỳ xuống xin lỗi ta. Nếu không, Đường thiếu chỉ cần một câu là có thể lấy mạng của ngươi. Nhà họ Đường. Sao vậy? Biết vợ ngươi sắp là đàn bà của ta không cam tâm. Ngươi nói xem, nếu ta quay video lại cảnh ta chơi vợ cũ của ngươi, rồi chia sẻ cho ngươi xem, thì ngươi thấy thế nào? Ngươi dám đánh ta? Đánh ngươi thì sao? Đồ rác rưởi, ngươi dám mắng ta là rác rưởi?
Được lắm, ngươi giỏi. Hôm nay ta không lấy mạng ngươi thì ta không phải là Đường Thiếu Hổ Thành. Ta xem ai dám. Đại tiểu thư Văn gia Văn Hy Nguyệt. Nhà họ Đường bây giờ gan to thật. Ngay cả ân nhân của Văn gia chúng ta mà cũng dám động vào. Tin hay không, Văn gia chúng ta chỉ cần động một ngón tay là có thể cắt đứt tất cả các mối làm ăn của nhà họ Đường các người. Văn Hy Nguyệt, ta nể mặt cô. Mới gọi ngươi là đại tiểu thư Văn gia, không nể mặt thì ngươi chỉ là cái rắm. Đường Kiên Ân nói hàm hồ là phải trả giá đấy. Trả giá cái gì? Văn gia các người bây giờ là nhị phòng nắm quyền, mà còn dám cắt đứt tất cả các mối làm ăn của Đường gia ta. Thật buồn cười. Ngươi hỏi qua anh Bân của ta chưa? Ngươi hỏi qua nhị thúc của ngươi chưa? Thì ra ngươi chỉ là bình hoa di động thôi. Chẳng trách lại đi theo tên vô dụng Bạch Vũ kia. Thật là ngu xuẩn. Xinh đẹp thì có tác dụng gì chứ? Ở Văn gia, cô ta chẳng là cái thá gì cả. Đồ ngu. Ngươi với Văn Bân là anh em tốt mà. Hay là bây giờ gọi điện cho hắn đi, xem người làm chị ta đây có trị được nó không? Gọi thì gọi, đợi Bân ca tới xem các ngươi còn gân cổ được không. Văn thiếu, là Tiểu Đường đây. Văn đại tiểu thư nói muốn cắt đứt giao dịch của hai nhà chúng ta. Hàng bên ngài cần e rằng. Văn Hy Nguyệt là cái thá gì? Đợi ta tới liền. Được. Chúng ta đang ở bệnh viện Hồ Thành. Vừa rồi còn xưng huynh gọi đệ đấy thôi. Sao giờ lại thành Tiểu Đường rồi? Ngươi đừng có láo. Có gan thì đợi Văn thiếu tới phòng khám. Được, ta đợi. Selena hủy bỏ hợp tác với Hứa thị trò chơi. Tuân lệnh lão bản. Cần Selena an ủi không? Không cần. 10 phút nữa đến bệnh viện Hồ Thành đón ta. Người giả ngốc đấy hả? Còn tưởng mình là thiên thần Bạch Đế thật, còn hủy bỏ đại diện game Hứa thị của chúng ta. Văn Hy Nguyệt, nghe nói người cắt đứt đường tài lộc của Văn gia chúng ta. Hôm nay người không cho ta một lời giải thích thì cứ nằm viện luôn đi. Văn thiếu, còn tên mặt trắng này nữa, bọn họ là một ruột. Người lại từ đâu chui ra vậy? Gặp lệnh bài như gặp gia chủ, các ngươi còn không quỳ lạy bái kiến gia chủ. Cái này không phải ở chỗ ba ta sao? Ông ấy không phải sắp mất rồi sao? Sao lại ở chỗ ngươi? Gặp lệnh không bái, ngươi muốn bị đuổi khỏi Văn gia. Văn Bân, bái kiến gia chủ. Đứng dậy đi. Ngươi đến đây còn việc gì nữa không? Không có. Chuyện này là sao? Văn thiếu, có phải ngươi nhìn nhầm rồi không? Con đàn bà này chắc chắn là dùng lệnh bài giả để lừa ngươi. Lệnh bài gia chủ Văn gia chúng ta, ta lại nhận nhầm sao? Hơn nữa ngươi là ai? Đừng có liên lụy ta. Thôi được rồi, vậy thì tát 3 cái. Ngươi có thể cút rồi. Văn Hy Nguyệt, ngươi đừng có quá đáng. Văn thiếu, cút cho ta. Đi. Mẹ, mọi người bị làm sao vậy? Mẫn Mẫn, ngươi cuối cùng cũng đến rồi. Hắn lại đánh người. Bạch Vũ, ngươi còn chưa xong nữa sao? Ta đã đưa tiền cho ngươi rồi. Là ngươi tự ra vẻ thanh cao không cần. Ngươi đánh Tiểu Bằng bị thương còn chưa đủ, bây giờ phải xin lỗi. Xin lỗi, làm phiền ngươi tìm hiểu rõ tình hình thực tế, Hứa tiểu thư. Bạch Vũ, thì ra ngươi cặp kè với con hồ ly tinh này. Bảo sao lại muốn ly hôn với Mẫn Mẫn. Đúng đó chị xem bọn họ hợp sức đánh ta kia. Bạch Vũ, ta thật sự đã nhìn lầm ngươi.
Ngươi vậy mà lại ngoại tình. Ta nói cho ngươi biết, ta, Bạch Vũ làm việc chưa bao giờ bẩn thỉu, hèn hạ như ngươi. Trên đời này vậy mà lại có loại đàn bà ngu ngốc như cô. Có anh Vũ tốt như vậy mà cũng không cần. Nói gì? Thiên thần Bạch Đế muốn hủy hợp đồng đại diện. Sao có thể? Bạch Đế tập đoàn sao có thể nuốt lời? Chuyện này không thể nào. Nhà họ Đường chúng ta đã tốn rất nhiều công sức mới liên lạc được với Bạch Đế tập đoàn, thỉnh cầu Bạch Đế đại nhân làm đại diện cho Lam Nguyệt Kỷ Nguyên. Hình như Bạch Vũ vừa gọi điện cho ai đó, nói là hủy hợp đồng đại diện. Bạch Vũ, chuyện này là thật sao? Ngươi nghĩ sao? Bạch Vũ, nếu chuyện này là thật, ta mong ngươi hãy rủ lòng thương. Nếu hợp đồng đại diện bị hủy, công ty sẽ bị ảnh hưởng rất lớn. Ai là bạn của ngươi chứ? Làm ơn tự trọng. Giờ phải làm sao đây? Tin tức đã được tung ra rồi. Nếu Bạch Đế tập đoàn hủy hợp đồng, rất nhiều nhà tài trợ sẽ đòi bồi thường. Bồi thường? Nhà đầu ngốc này, nếu phải bồi thường thì làm sao bây giờ? Mau nghĩ cách đi. Nếu phải bồi thường, ngươi định ăn nói thế nào với em trai ngươi? Gì lầm cầm rồi. Tên vô dụng đó, làm sao có thể ảnh hưởng đến hợp đồng đại diện của thiên thần Bạch Đế chứ? Ta thấy hắn ta sợ bị vạch chân nên bỏ chạy rồi. Ta suýt bị tên nhóc đáng ghét đó lừa rồi. Yên tâm, ta có thể làm cho Bạch Đế tập đoàn ký hợp đồng lần đầu. Hôm sau ta sẽ đích thân đưa ngươi đến Bạch Đế tập đoàn. Thật sao Đường ca? Cảm ơn ngươi. Vẫn là Đường đại thiếu gia, tên khốn Bạch Vũ đó. Sau này ta gặp hắn một lần sẽ mắng hắn một lần. Nam Quốc Thương hội, nhà họ Lôi làm việc. Bán mạng sao? Cút. Lôi tổng, mọi người làm gì vậy? Ngươi cút cho ta. Lôi thiếu, đây chính là công ty của người phụ nữ đó. Việc con trai ta mất tích nhất định có liên quan đến người phụ nữ đó. Vậy sao? Vậy thì phải lục soát cho kỹ. Đến đây, đập phá cho ta. Nghe thấy không? Đập. Đập đi. Đồ xúc vật. Con trai ngươi sống hay mất không quan trọng. Quan trọng là cho ta cái cớ để ra tay. Ngươi có biết mình đang làm gì không? Đây chính là Hứa thị trò chơi. Hứa Mẫn Mẫn vẫn chưa đến sao? Chưa. Không. Ta đã báo cảnh vệ Hồ Thành rồi. Các ngươi mau dừng tay lại. Cảnh vệ đến thì đã sao? Chẳng lẽ bọn họ sẽ bao che cho tên sát nhân nhà ngươi sao? Lôi thiếu gia, lần này ngươi nhất định phải làm chủ cho ta. Tên vô dụng đó không phải quỵt nợ thôi sao? Sao lại ngỏm rồi? Lôi thiếu gia, ngươi đừng nói đùa chứ. Mẫn Mẫn nhà chúng ta từ nhỏ đã hiền lành lương thiện, làm sao cô ấy có thể là kẻ sát nhân được? Cô ấy rất lương thiện. Cô ta chỉ là một đàn bà xấu xa thôi. Trước tiên dụ dỗ Đường Kiên ngủ với cô ta, sau đó thừa cơ mưu hại. Ngươi nói bậy. Rõ ràng là hắn ta chuốc thuốc ta rồi cưỡng gian. Ngươi, con đàn bà này. Nói, rốt cuộc các ngươi đã giấu con trai ta ở đâu? Hắn đi đâu? Sao ta biết được? Cũng không phải ta giấu hắn. Buông ra. Các ngươi không được động vào Tiểu Băng. Buông ra. Chỉ cần ngươi nói ra tung tích của Đường Kiên, rồi trả thêm một chút, ta sẽ thả em trai ngươi. Thế nào? Ngươi mau nói đi. Ngươi muốn hại em trai ngươi sao? Hứa tiểu thư vẫn còn đang suy nghĩ sao? Trong lòng ngươi, tên phế vật Bạch Vũ đó còn quan trọng hơn em trai ngươi sao? Ngươi mau nói đi, con nha đầu này. Bạch Vũ, ngươi đối với ta vô tình. Vậy ta cũng là bị ép buộc, đừng trách ta. Tung tích của Đường Kiên ta không biết.
Các ngươi có thể đi hỏi Bạch Vũ. Bạch Vũ. Thật sự là Bạch Vũ hại con trai ta. Bình tĩnh. 3 ngày nữa là tiệc đón tiếp của Thanh Đế đại nhân. Đến lúc đó Bạch Đế tập đoàn cũng khó mà tự bảo vệ mình. Huống chi là tên phế vật Bạch Vũ kia. Được. Ta đợi. 3 ngày sau. Sống phải thấy người, ngọc phải thấy xác. Ngươi nói nghe sảng khoái thật. Tên phế vật Bạch Vũ đó, nếu biết được, chắc chắn sẽ rất đau lòng. Nếu đã vậy, các ngươi cút đi. Đừng vội. Hứa thị trò chơi các ngươi làm Âm Lam Nguyệt Kỷ Nguyên cũng không tệ. Có người muốn trả 50 triệu. Ngươi thấy thế nào? Lam Nguyệt là át chủ bài của Hứa thị trò chơi. 50 triệu mà ngươi cũng muốn mua. Ngươi đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Trò chơi trong lòng ngươi còn quan trọng hơn cả tên phế vật đó. Nhưng ta đây, làm việc cho Thanh Đế đại nhân. Ngươi không nể mặt thì phải trả giá đấy. Chị cứu ta. Cứu ta với, con bé. Sao ngươi lại cùng cái thứ Bạch Vũ đó dính dáng vào nhau? Em trai ngươi sắp bị ngươi hại ngỏm rồi. Sao nào? Có đồng ý không hả? Tay của ta. Tay của ta. Hứa Mẫn Mẫn. Ngươi đồ tiện nhân. Ta hận ngươi. Ta hận ngươi. Con trai của ta. Ngươi đồ tiện nhân. Ngón tay của hắn đều bị gãy rồi. Sao mà tìm bạn gái được? Sao mà tiếp quản công ty được? Lam Nguyệt hiện giờ đang phát triển nhanh chóng. Ít nhất cũng phải trị giá chục tỷ. Ngươi rõ ràng là đang cướp trắng trợn. Cướp trắng trợn. Đây là thứ mà bọn họ phải cống nạp cho Thanh Đế đại nhân. 50 triệu. 50 triệu cho một cái game vớ vẩn. Ngươi còn không đồng ý nữa hả? Mẹ. Ngươi. Là Đường Kiên muốn ép buộc ta. Bạch Vũ mới ra tay với hắn. Hắn nên đi tìm Bạch Vũ mới phải. Nói gì mà mua game? Rõ ràng là đang cướp đoạt trắng trợn. Ngươi, mụ đàn bà này. Đường thiếu muốn ngủ với ngươi. Đó là vinh hạnh của ngươi đấy. Ngươi cùng cái tên vô dụng đó hợp tác với nhau hại người. Ngươi đáng đời. Ngươi đáng ngỏm. Lôi thiếu, ta thay mụ đàn bà này đồng ý. Xin ngài tha cho con trai ta. Hứa tổng, ta có quay phim lại đấy. Mẹ ngươi đã thừa nhận ngươi hại người rồi. Nếu ngươi không biết điều, ngươi và Hứa thị trò chơi của ngươi cứ chờ mà tiêu tùng đi. Còn cái thứ Bạch Vũ đó nữa, hắn cũng phải bỏ mạng. Các ngươi vô sỉ. So với hai người, cặp gian phu này thì bọn ta có gì là vô sỉ chứ? Chỉ cần ngươi ký vào hợp đồng này, hôm nay ta sẽ thả ngươi. Được, chúng ta ký. Xin ngài mau thả con trai ta ra. Tiện nhân. Ngươi thật không sợ ta giao nộp bằng chứng, khiến ngươi ngồi tù mọt gông sao? Lam Nguyệt bây giờ không phải một mình ta quyết định. Hứa thị trò chơi bây giờ là do ba bên góp vốn. Vậy thì bảo bọn họ đến đây. Thanh Đế đại nhân thân chinh đến Hổ Thành gửi quà chúc mừng, là vinh hạnh của bọn họ. Bạch Đế tập đoàn, các ngươi có tư cách bảo bọn họ đến sao? Biết ngươi nói không phải Bạch Đế tập đoàn. Đồ ngu. Kẻ thần bí tài trợ cho Hứa gia chúng ta. Ngay cả Bạch Đế tập đoàn cũng phải kiêng rẻ 3 phần. Nếu ngươi đã muốn biết, vậy thì để ngươi ngỏm cho rõ ràng. Được. Ta lập tức thông báo nhà đầu tư của tập đoàn Hứa thị. Chúc mừng Lam Nguyệt trò chơi phá 4.000 vạn người chơi. Thưởng linh hồn hỏa phù 1 sao. Khóa mục tiêu tấn công từ xa. Sếp, ngài thật sự chuẩn bị tự mình đi quay quảng cáo. Nếu lại bị lôi bạo game tấn công, ta e là Lam Nguyệt khó mà ra mắt suôn sẻ ở nước ngoài. Bọn họ không phải đều nói ta đã ngỏm rồi sao? Dù ta có nổi tiếng hơn nữa, bọn họ cũng không tin đâu. Nhưng mà không có nhưng nhị gì cả. Bạch Đế tập đoàn ẩn mình 5 năm, cũng đến lúc xuất hiện rồi. Nói, có phải cô Selena không?
Có người muốn ra tay với Hứa thị trò chơi, còn muốn cướp Lam Nguyệt kỷ nguyên tặng cho Thanh đế. Thanh đế. Lôi bạo game đáng ngỏm. Bạch Vũ, sao ngươi lại ở cùng cô Selena? Bảo ngươi thông báo cho Bạch đế tập đoàn. Ta không biết. Selena. Bạch Vũ, là ngươi cái đồ khốn nạn. Ngươi rốt cuộc đã đưa con trai ta đi đâu rồi? Đâu cơ? Hình như là Siberia. Đồ khốn nạn, sao ngươi dám? Bạch Vũ, cứu ta. Lôi Bill bọn họ đã đánh lên công ty rồi. Bọn họ muốn cướp Lam Nguyệt. Bạch Vũ, ngươi mau bảo Bạch đế tập đoàn. Muốn báo tin? Đợi Bạch đế tập đoàn đến. Lam Nguyệt ta đã lấy được từ lâu rồi. Sếp chúng ta. Xuống xe. Ta tự mình đến Hứa thị trò chơi. Thông báo cho Tống Thành. Hôm nay có thể phải đi nhặt xác cho người ta rồi. Kịp không? Bọn họ ra tay rất nhanh. Kịp. Đúng rồi. Ba của Đường Kiên tên là gì? Đường Duy Sơn. Có chuyện gì vậy sếp? Ngươi mau ký đi. Ngươi mau đồng ý đi. Ngươi muốn hại em trai ngươi, muốn để Hứa ra tuyệt hậu sao? Ngươi, con tiện nhân này, mau ký đi. Ta cũng họ Hứa. Tại sao? Tại sao ngươi cứ ép ta mãi? Hứa Mẫn Mẫn. Ta hận ngươi lắm. Tiểu Bằng, con gắng lên. Tiểu Bằng, con gắng lên. Hôm nay thật kỳ lạ. Đều tại ngươi. 50 triệu mà muốn mua Lam Nguyệt. Giá trị của Lam Nguyệt trễ. Bây giờ ta không vui. Một cách cũng không cho. Một xu cũng không cho. Mấy người làm ăn được đấy. Bạch Vũ, ngươi thật sự dám đến đây? Ngươi rốt cuộc đã đưa con trai ta đi đâu? Hai đứa bay nghe đây. Hôm nay hắn ta chỉ có một mình. Đánh cho ta. Đánh tới ngỏm cho ta. Thật sự tưởng cầm cây rùi cui điện là ghê gớm lắm sao? Đồ ngu, sao ngươi lại tới đây một mình? Đúng, đánh ngỏm hắn. Hắn ta chính là tai họa. Nhà họ Hứa chúng ta vô tội. Con trai ta vô tội. Đánh ngỏm hắn. Còn ngây ra đó làm gì? Đánh cho ta. Đừng nhúc nhích. Con trai ngươi đang ở Siberia. Bộ xương già này của ngươi cũng muốn đi nghỉ dưỡng sao? Ngươi. Nhà họ Lôi các ngươi thật sự là không biết điều. Hết lần này đến lần khác chọc giận ta. Chọc giận ngươi. Rõ ràng là ngươi đang đối đầu với ta. Con đàn bà Văn Hy Nguyệt kia. Bây giờ lại vì con tiện nhân vợ trước của ngươi. Ngươi lại tới nữa rồi. Ngậm cái mồm lại cho ta. Ngươi dám đánh ta? Ngươi biết bây giờ ta theo ai không? Ta mặc kệ ngươi theo ai. Trước mặt ta thì ngoan ngoãn cho ta. Người đứng sau lưng hắn là Thanh đế Tần Minh Duệ. Với thân phận hiện tại của ngươi, căn bản không thể đắc tội nổi. Ngươi mau đi gọi vị đại nhân kia ra đây. Ta nói sao bây giờ xương cốt lại cứng lên rồi? Thì ra là đi theo tên phế vật Tần Minh Duệ kia. Làm cờ hó cho hắn ta sao? Láo xược. Tên của Thanh đế đại nhân cũng là thứ mà ngươi có thể sỉ nhục sao? Ta nói cho ngươi biết, Thanh đế đại nhân hiện tại đã thân chinh đến Hổ Thành. Trong buổi tiệc đón tiếp ngày mai, Bạch đế tập đoàn sẽ sụp đổ. Thời đại này là thuộc về Nam Bắc Thương hội chúng ta rồi. Ngươi đừng tưởng rằng
Ngươi dựa vào Bạch Đế tập đoàn là ngươi có thể yên tâm rồi. Đợi đến khi ngươi rơi vào tay ta, ta nhất định sẽ cho ngươi sống không yên thân. Sụp đổ. Ai có tư cách để cho Bạch Đế tập đoàn sụp đổ chứ? Nhờ tên phế vật Tần Minh Duệ chỉ biết quỳ gối liếm gót tên ngoại quốc kia sao? Ngươi đừng đắc ý cái mồm nữa. Thanh đế đại nhân, lần này mang đến 100 tỷ tài sản, nhất định phải đẩy đổ Bạch Đế tập đoàn. Cái tên bị Bạch Đế tập đoàn đẩy ra ngoài như ngươi còn có thể sống yên ổn được mấy ngày nữa. Ngươi hại con trai độc nhất của ta, hủy hoại cơ nghiệp nhà họ Đường ta. Ta sẽ không tha cho ngươi. Cút. Ta nói cho ngươi biết, không có Bạch Đế tập đoàn, mấy công ty các ngươi có thể phát triển lên được sao? Bây giờ phản bội, có phải là hơi vội vàng rồi không? Chim khôn chọn cây mà đậu. Chuyện này cũng không trách được chúng ta. Bạch Đế tập đoàn thật sự sắp sụp đổ rồi sao? Vậy đại diện của Lam Nguyệt chẳng phải là tiêu rồi? Bạch Vũ, ta khuyên ngươi dừng tay lại. Hôm nay người làm bị thương nhiều người như vậy, còn cố ý lấy mạng người. Cái này phải ngồi bóc lịch dài dài đấy. Là do ta làm sao? Đúng, chính là ngươi. Ta có thể làm chứng. Đúng, ta làm chứng. Đồ vong ân bội nghĩa thì đáng phải ngồi tù. Không có ngươi, con trai ta sao có thể bị thương nặng như vậy? Má ơi, tay con đau quá. Bạch Vũ, đừng có ngu ngốc nữa. Không còn Selena nữa rồi, ngươi chẳng là cái thá gì cả. Nếu bị đưa đến cảnh vệ, ngươi sẽ bị lột da. Ngươi chạy nhanh đi, đi báo cho vị đại nhân kia, ngươi vẫn còn cơ hội. Bây giờ muốn chạy, muộn rồi. Selena dặn dò thế nào? Tống Thành chỉ phái mấy người này đến thôi sao? Sao đến muộn thế này? Thôi được rồi, bắt hết bọn chúng rồi về thôi. Lui ra, đừng có manh động. Tên vô dụng. Lý đội trưởng là người của ta. Giả vờ cái gì? Ta nói cho người biết, hôm nay tụi bay một đứa cũng đừng hòng chạy. Tất cả tại cái đầu phế vật nhà ngươi. Bọn ta sắp bị tụi bay hại mất mạng rồi. Ngươi muốn hại bọn ta rồi. Ngươi còn không mau xin lỗi Lôi thiếu. Bọn ta đều vô tội. Phải, ngươi chỉ là một thằng nghèo hèn, còn dám đối đầu với Lôi thiếu. Cho dù ngươi có đánh được thì sao? Ngươi đánh được cả cảnh vệ sao? Ngươi đúng là như con cún. Tay bị người ta đánh gãy rồi mà vẫn còn muốn liếm gót người ta sao? Đúng, ngón tay. Lý đội trưởng, chính là hắn. Chính là cái thằng phế vật này. Nó còn bẻ gãy tay ta. Ngươi nhất định phải làm chủ cho ta. Quả không hổ danh là người đã đưa chị lên giường Đường Kiên. Bạch Vũ, những gì ngươi nói là thật sao? Ngươi đúng là không biết xấu hổ. Đồ khốn nạn, dám hại con trai ta. Không, không có. Tuyệt đối không có. Đều là con đàn bà này. Tự nó quyến rũ Đường thiếu. Không liên quan đến ta. Thật sự không liên quan gì cả. Đừng đánh con trai ta. Con đàn bà này, ngươi còn không mau nói là tự ngươi quyến rũ Đường thiếu. Không liên quan gì đến Tiểu Băng. Mau nói. Mẹ, trong mắt mấy người ta lại hạ tiện như vậy sao? Con đàn bà kia, Đường thiếu ngủ với ngươi là phúc phận của ngươi đấy. Ngươi còn dám cãi lại? Mẹ, thôi đừng nói nhảm với bọn chúng nữa. Bọn chúng đều là một lũ. Nếu không lấy được Lam Nguyệt, bọn chúng sẽ không chịu bỏ qua đâu. Láo xược. Ngươi giữa ban ngày ban mặt lại hành hung, bây giờ lại còn dám vu khống cảnh vệ chúng ta. Đúng vậy, Lý đội trưởng, mau lấy mạng hắn đi. Trong tay có hung khí, bỏ vũ khí xuống, hai tay ôm đầu. Nếu không, ta sẽ xử lý ngươi ngay tại chỗ.
Tống Thành ty trưởng của các ngươi ở đây cũng không dám nói chuyện với ta như vậy. Ngươi còn nhận ra ty trưởng của chúng ta sao? Không cần nói nhảm với hắn, hắn là hung thủ, lấy mạng người rồi. Các ngươi mau lấy mạng hắn. Lấy mạng hắn đi. Đúng, hắn còn hại Đường thiếu. Mau lấy mạng tên tai họa này. Bỏ vũ khí xuống, hai tay ôm đầu. Đây là lần đầu tiên ta cảnh cáo ngươi. Nếu các ngươi là cùng một bọn, vậy thì đừng lề mề nữa. Có gan thì đến chém ta. Ta nói hai tay ôm đầu. Đây là lần thứ hai ta cảnh cáo ngươi. Lôi bìu vô dụng. Không phải nói đến trấn áp sao? Chẳng lẽ thật sự muốn động đao? Mau chém ngỏm hắn cho ta. Giữa ban ngày ban mặt lấy mạng người, ta xem ai dám. Ty trưởng, đồ hỗn láo, dám động đao với Bạch tiên sinh. Hắn chính là kim Phật của Hồ Thành chúng ta. Kim Phật, hắn cũng xứng sao? Bạch tiên sinh chính là người của Long Hưng. Dám bất kính với Bạch tiên sinh. Người đâu? Ấn bọn chúng xuống đất cho ta. Tát vào mồm. Lôi thiếu, hôm nay ta liều mạng với ngươi. Tống Thành, ngươi điên rồi. Ngày mai chính là tiệc đón tiếp Thanh đế đại nhân. Ngươi lúc này động thủ với ta chính là công khai đứng sai phe, ảnh hưởng đến vận mệnh tương lai của Hồ Thành. Đứng cùng phe với các ngươi mới gọi là hủy hoại tương lai của Hồ Thành. Đồ ngu xuẩn, ngươi căn bản không biết mình đang đối mặt với ai. Chỉ vỏn vẹn 5 năm đã có thể đầu tư Long Hưng đến quy mô hàng nghìn tỷ. Hiện nay lại liên kết mạnh mẽ với Bạch đế tập đoàn. Thanh đế chỉ là con sâu thôi. Ngu xuẩn. Nam Bắc thương hội sắp liên kết, Bạch đế tập đoàn sẽ không còn ngày ngóc đầu lên được. Tên phế vật này còn có thể có giá trị gì? Tống ty trưởng lôi bọn chúng ra ngoài. Mang đi. Hứa Mẫn Mẫn, ta nói cho người biết, Thanh đế đại nhân muốn Hứa thị tập đoàn của các ngươi không thể chạy thoát. Các ngươi chỉ có thể hợp tác với Thanh đế đại nhân. Nếu không, Lam Nguyệt của các ngươi sẽ vĩnh viễn không thể lớn mạnh, vĩnh viễn không thể bước ra khỏi quốc môn. Bạch tiên sinh, may nhờ ngươi để Long Hưng. Đừng ở đây nữa, chúng ta ra ngoài đi. Được. Ngươi làm gì vậy? Tống ty trưởng, Bạch Vũ hắn dựa vào cái gì? Văn phòng trên lầu ta có trà nước, mời ngài nói chuyện. Bạch tiên sinh. Được thôi, người tốt nhất đừng có động tâm tư gì nữa. Hứa thị trò chơi không chịu nổi ngươi quậy phá như vậy đâu. Dọn dẹp chỗ này sạch sẽ, xử lý tốt thương binh. Bạch tiên sinh đại nhân không chấp tiểu nhân, còn đầu tư mấy trăm tỷ cho Long Hưng sáng tạo ở Hồ Thành. Tống mỗ thật là cảm kích vô cùng. Có thể cải thiện Hồ Thành, ta rất vui lòng. Nhưng mà ta cũng vì Long Hưng sáng tạo, có thể cùng Bạch đế tập đoàn liên kết tốt hơn. Đúng rồi, ở tiệc đón tiếp của Tần Minh Duệ, ta muốn nhờ ngươi giúp ta làm một việc. Lời ngài dặn dò, tại hạ nào dám không theo. Đợi việc này xong rồi, vấn đề đầu tư Long Hồ chúng ta lại bàn kỹ được không? Đương nhiên có thể. Xin lỗi ty trưởng đại nhân, chúng ta chỉ đi ngang qua. Về trước đi. Vâng. Ty trưởng đại nhân, ngài có thể bảo vệ Hứa thị trò chơi chúng ta không? Chúng ta thật sự... Tại sao các người lại xa cầu mà gần bỏ chứ? Các người muốn cầu xin cũng phải cầu xin Bạch đại nhân.
Ty trưởng đại nhân, có rảnh đến chơi. Không nghe ty trưởng đại nhân nói sao? Xử hắn. Mẹ, chúng ta đã ly hôn rồi. Đừng nói mấy chuyện này nữa, con bé vô dụng này. Ly rồi có thể tái hôn mà. Không nghe ty trưởng đại nhân nói. Hắn có thể khiến Long Hưng sáng tạo, ở Hồ Thành đầu tư trăm tỷ đó. Con rể, ta pha cho ngươi ít trà, hay châm cho ngươi điếu thuốc? Mẹ, ngươi đừng có quậy nữa. Bạch Vũ hút thuốc khi nào chứ? Ta không phải. Thấy hai đứa gương vỡ lại lành. Ta không phải. Mừng quính lên sao? Thôi được rồi, hai mẹ con nhà ngươi đúng là ghê gớm. Cảm ơn lời khen của con rể, để ta pha cho ngươi ít trà. Đừng phiền nữa. Con rể của các người đã bị ta đưa đến Siberia rồi. Con rể, sao ngươi còn giận chứ? Những gì ta nói trước đây đều là giả. Cầm miệng. Sự nhẫn nại của ta có giới hạn. Hứa Mẫn Mẫn, cô muốn Hứa thị trò chơi không còn bị làm khó nữa phải không? Ta đồng ý với cô, nhưng ta có một điều kiện. Ta hy vọng cô thực hiện. Chỉ cần có lợi cho sự phát triển của Hứa thị trò chơi, điều kiện gì ta cũng đồng ý. Cho dù ngươi muốn tái hôn, ta cũng. Thôi đi, bây giờ ta với ngươi căn bản chẳng còn hứng thú gì nữa. Ta cũng không bắt nạt ngươi. Ta đưa 1 tỷ lấy lại Lam Nguyệt kỷ nguyên của ta. Cái gì? Ngươi cũng muốn thừa cơ cướp bóc sao? Đồng ý. Chúng ta đồng ý. Đồng ý. Mẹ, tâm huyết của con đều đặt cả vào Lam Nguyệt kỷ nguyên. Con tuyệt đối không đồng ý. Con bé vô dụng này, con điên rồi sao? Cái này mà con cũng không đồng ý. Đây chính là 1 tỷ đó. So với cái tên họ Lôi kia, nhiều hơn hẳn 20 lần đấy. 5 năm trước, nếu không có ta, tâm huyết của ngươi chẳng đáng 1 xu. 5 năm trước, xem thử nè, đây là trò chơi mới mà công ty chúng ta phát triển. Cút. Trò chơi nội địa cái gì? Toàn là hàng đạo nhái. Không phải đâu, Bạch Đế không đạo nhái. Bạch Đế đại nhân có làm đại diện cho trò chơi này đâu. Các người đang lừa đảo sao? Không phải việc của ngươi. Ta sớm muộn gì cũng sẽ mời Bạch Đế đại nhân làm đại diện. Được rồi, ta cho ngươi thêm một cơ hội. Được, con rể tốt, ngươi nói đi. Ta chỉ lấy lại trò chơi Lam Nguyệt kỷ nguyên. Số cổ phần còn lại của Hứa thị trò chơi ta không cần một chút nào. Cứ coi như là vốn khởi động lại cho Hứa thị trò chơi vậy. Giấc mộng làm game của ngươi cũng có thể. Ngươi cười cái gì? Ta cười. Ta suýt chút nữa lại bị ngươi lừa. Lẽ nào hắn ta đang lừa gạt? Nói về ước mơ hả? Bạch Vũ, cái thứ lời lẽ ba hoa trích chòe của ngươi cũng quá tầm thường rồi đấy. Thật sự tưởng ta sẽ tin sao? Trò chơi của chính mình mà tự bỏ tiền ra mua, đã nể mặt ngươi lắm rồi đấy. Câm miệng. Nếu không phải ngươi bỏ tiền ra, ngươi không xem tiền ra gì, ta thật sự đã tin rồi. Ý gì? Lần trước ngươi hào phóng lắm mà. Ngươi đem Vân Đỉnh Thiên Cung gần chục tỷ của nhà họ Lôi tặng cho đại tiểu thư nhà họ Văn. Mẫn Mẫn, con rể tốt giàu sụ thế kia, lấy đồ không phải của mình đi tặng người khác, dĩ nhiên là hào phóng rồi. Lần này 1 tỷ gì đó, e rằng cũng đều không phải tự hắn ta bỏ ra đâu. Vậy chẳng phải cũng là tiền cả sao? Má, cái thân phận ghê gớm gì đó của hắn ta chỉ là một tên bần cùng thôi. Tất cả chỉ là để lừa gạt chúng ta.
Hắn xúi giục Tống ty trưởng mạo danh. E rằng chính là mạo danh, người đứng sau hỗ trợ hứa thị trò chơi của chúng ta. Được lắm, Bạch Vũ. Đồ vô dụng. Ngươi còn dám mạo danh đại gia để lừa ta. Ngươi dùng cái mông của ngươi mà nghĩ đi. Tại sao họ lại tranh nhau đưa tiền cho các ngươi? Là vì ngươi xinh đẹp sao? Hay là vì ngươi biết làm trò điên sao? Câm miệng. Ngươi muốn nói sự hỗ trợ của tiên sinh Selena là vì ngươi sao? Sao ngươi không nói chính ngươi là tiên sinh Selena luôn đi? Bạch Vũ, ngươi thật sự quá tự phụ rồi đấy. Ngươi vĩnh viễn sẽ không bao giờ biết được trên thế giới này vẫn còn có những người mà ngươi vĩnh viễn phải ngước nhìn. Từ trước đến nay, kẻ tự cho mình là đúng chính là ngươi. 1 tỷ làm vốn phát triển cho hứa thị trò chơi đã hoàn toàn đủ rồi. Tự cho mình là đúng, ngươi sẽ gặp báo ứng. Đồ cún không có tiền thì cút. Đừng làm bẩn đất nhà họ Hứa. Lão già, ngươi chẳng phải chỉ muốn tiền thôi sao? Ta bây giờ sẽ lấy tiền đến đây. Có thể nào khiến cô ta ngậm miệng lại, đồng ý không? Được thôi. Chỉ cần ngươi có thể lấy ra, ta sẽ nhận ngươi làm con rể. Dập đầu cho ngươi cũng được. Tốt. Alo. Bây giờ, ngay lập tức gửi 1 tỷ đến cho hứa thị trò chơi. Vẫn qua tài khoản của Long Hưng sáng tạo. Long Hưng sáng tạo. Chẳng lẽ đây chính là tên công ty của vị đại nhân thần bí kia? Sao lại là ngươi? Hứa tiểu thư nhanh vậy đã không nhận ra ta rồi sao? Chúng ta vừa mới nói chuyện điện thoại. Giọng của ngươi. Tiên sinh xe. Mở dương ra. Sếp, cô ta ngốc quá. Đến giờ vẫn chưa biết thân phận của ngài. Giới thiệu một chút, CEO của Long Hưng sáng tạo. Ông chủ của ta cũng là nhà đầu tư của hứa thị trò chơi của cô. Sao lại như vậy? Ngươi không phải là tổng tài của tập đoàn Bạch Đế sao? Sao có thể? Ngươi, đồ đàn bà ngu ngốc này, ngươi không nghĩ nhiều thêm một chút sao? Bạch Đế đại nhân, ngài ấy có phải cũng là Selena? Đồ ngốc. Ngươi mau ký đi. Chỉ riêng tiền mặt đã 5 triệu rồi. Trong thẻ này còn có hẳn 1 tỷ đó. Cái này chúng ta lời thêm 5 triệu đó. Nhanh ký đi. Nghĩ kỹ thì ký đi. Nhanh ký đi. Mẹ, ta còn chưa đồng ý mà. Ngươi có phải ngốc không vậy? Đồ của đàn ông không lấy thì phí. Cái này còn dư ra 5 triệu nữa kia. Đúng, Long Hưng sáng tạo. Ta nhớ ra rồi. Long Hưng sáng tạo trải dài khắp Âu Á, căn bản chưa từng đầu tư vào công ty game. Ngươi đang nói dối. Hứa tiểu thư ngươi cầm miệng cho ta. Nhất định là ngươi và Bạch Vũ cấu kết với nhau, muốn lừa gạt để lấy Lam Nguyệt, đúng không? 1 tỷ cộng thêm 5 triệu gì đó. Ta thấy trong thẻ này chỉ có 5 triệu mới là thật. Selena rốt cuộc đã cho ngươi lợi ích gì? Cô ta ngủ với ngươi rồi đúng không? Ngươi mới liều mạng làm việc cho cô ta như vậy. Thật không biết điều. Đồ ngu. Bạch Vũ, trước đây ngươi chưa từng đánh ta. Lúc chúng ta ly hôn, ta còn cho ngươi thêm 1.000 vạn. Ngươi bây giờ vì nữ nhân này, ngươi muốn hủy hoại tất cả của ta. Bạch Vũ, ngươi dám đánh Mẫn Mẫn? Ngươi đừng có giả nhân giả nghĩa nữa được không? Con trai ngươi bán chị gái, ngươi bán con gái, bất quá cũng chỉ là một đám ô hợp thôi. Ngươi nói bậy bạ gì đó. Xem ra ngươi biết chuyện Hứa Bằng bán chị gái rồi. Ngươi nói bậy bạ gì vậy? Bạch Vũ, ngươi nói là thật sao?
Lời của ta trong tai ngươi vĩnh viễn đều là giả. Ngươi nghe hay không cũng mặc kệ. Selena, ngươi tới giúp ta lấy Lam Nguyệt trở về. Ta không muốn nói với bọn họ thêm một câu nào nữa. Được rồi sếp. Làm bộ làm tịch. Hứa tiểu thư, ta không dễ nói chuyện như vậy. Thủ đoạn nhà họ Lôi dùng được ta cũng dùng được. Hơn nữa có thể làm tuyệt hơn. Ngươi muốn làm gì? Alo Tống ty trưởng, chỗ Hứa thị trò chơi này còn phải làm phiền ngài quay lại một chuyến. Ta cảm thấy những người này có hiểm nghi lấy mạng người. Ta ký. Đồ ngu. Ngươi căn bản không biết mình bỏ lỡ là một nam nhân ưu tú như thế. Làm việc không xong, phá việc thì giỏi. Ngươi ngay cả một công ty game hạng 3 cũng không lấy xuống được. Ngươi nói ta cần ngươi còn có tác dụng gì? Là tên Bạch Vũ đó. Hắn vậy mà lại đột ngột xông tới. Có lão già Tống Thành kia. Hắn phía sau còn có Bạch Đế tập đoàn. Chúng ta cũng không có biện pháp. Ngươi nói cái gì? Bạch Đế tập đoàn? Chẳng lẽ Bạch Đế tập đoàn cũng nhìn trúng trò chơi này rồi? Phải. Ngươi không biết. Ngươi cút đi. Còn không mau cút. Ngươi cũng cút cho ta. Sếp tiên sinh, buổi sáng tốt lành. Tân, lời chào hỏi của ngươi ngớ ngẩn quá. Nói cho ta đáp án. Trò chơi tên Lam Nguyệt đó lấy được chưa? Cái này có thể cần thêm chút thời gian. Ta vẫn đang thương lượng đây. Quá chậm. Giá cả có thể nới lỏng thêm chút. Nhất định phải lấy được. Sếp đại nhân, cảm tạ ngài đối với sự ủng hộ Bắc Quốc Thương hội. Đợi Bạch Đế tập đoàn triệt để sụp đổ, chúng ta và Lôi Bạo Game nhất định có thể thống nhất Long Quốc thị trường trò chơi. Đến lúc đó sẽ không có ai dám trêu chọc chúng ta nữa. Tân, ngươi lựa chọn Lôi Bạo chúng ta là đúng. Không giống như cái tên lúc trước từ chối ta thu mua Bạch Đế kia. Đúng là một tên ngu ngốc. Vâng, sếp đại nhân ngài nói đúng. Gọi cho Hứa thị trò chơi. Ta tự mình nói chuyện với cô ta. Vâng. Sếp, may mắn hoàn thành nhiệm vụ. Thuở ban đầu, ta tách Long Hưng sáng tạo ra khỏi tập đoàn Bạch Đế để kinh doanh bất động sản, chỉ là để tránh sự chèn ép của Lôi Bạo Game tiếp tục cung cấp máu cho tập đoàn Bạch Đế. Không ngờ lại phát triển tốt như vậy. Sếp, ngài không cần phải đau lòng vì người như Hứa Mẫn Mẫn. Đây vốn dĩ là thứ của ngài. Cô ta năm xưa cho ngài 1.000 vạn, ngài đã trả 1 tỷ, đủ rồi. Phải. Thành công lấy được Lam Nguyệt rồi. Vốn dĩ cũng nên có một phần công lao và vinh quang của cô ta. Không ngờ là cô ta không đủ kiên trì. Không trách ngài được. Alo Hy Nguyệt. Vũ ca, Lôi ra nhắn. Nếu Văn gia không đến Thiên Khuynh tiểu điếm tham dự tiệc đón tiếp Thanh Đế, sẽ bị loại khỏi Hồ Thành. Sếp, đây là một trong những bất động sản của Long Hưng đầu tư. Alo Vũ ca, người yên tâm, có ta ở đây, không ai dám động đến Văn gia. Sếp, đằng sau Tần Minh Duệ là Lôi Bạo Game. Ngài đi chẳng phải sẽ lộ tẩy sao? Dù sao cũng phải lộ. Chi bằng nhân cơ hội này cho Lam Nguyệt xuất ngoại, làm nóng trước một đợt. Hiểu rồi, ta đi chuẩn bị ngay. Luôn sẵn sàng đợi lệnh ngài. Được, đi làm đi. Alo Hy Nguyệt, cô đang nghe không? Sao ta nghe thấy tiểu thư Selena gọi ngươi là sếp vậy? Sếp của cô ta không phải là Bạch Đế đại nhân sao? Đúng vậy, ta chính là Bạch Đế. Chỉ là
Vẫn luôn có người không tin thôi. Bạch Vũ, ngươi còn bí mật gì giấu ta nữa hả? Thật ra, ông chủ của Long Hưng sáng tạo cũng là ta. Thật sự cho 1 tỷ sao? Giống trước đây. Bạch Vũ thật sự là ông chủ của Long Hưng sáng tạo sao? Con bé ngốc này, một chàng rể tốt như vậy mà ngươi lại ly hôn với hắn. Không phải trước đây là ngươi chê hắn sao? Vậy những lời Bạch Vũ nói có phải đều là thật không? Dĩ nhiên là thật. Vậy hắn nói em trai ta vì 500 vạn mà bán ta cho Đường Kiên cũng là thật sao? Trời ơi, ngươi đừng nghe hắn nói bậy. 1 tỷ trong thẻ đó, ngươi mau rút ra đi. 500 vạn tiền mặt này ta lấy trước nhé. Tạm biệt. Ai vậy? Xin chào người đẹp, ta là Tần Minh Duệ. Trước tiên xin lỗi cô. Xin lỗi, anh gọi nhầm rồi. Đừng vội. Ngoài lời xin lỗi, ta còn muốn mời cô tham dự tiệc đón tiếp ngày mai. Không cần đâu, ta. Đừng vội từ chối. Đừng tưởng bám được vào tập đoàn Bạch Đế là có thể bình an vô sự. Mai chính là ngày Bạch Đế tập đoàn sụp đổ. Hứa thị trò chơi của ngươi, nếu không muốn cùng chịu tai ương thì ngoan ngoãn nghe ta điều khiển. Là muốn thu được lợi ích, sinh tồn hay hủy diệt, ngươi tự chọn. Bạch Vũ, mất ngươi, Hứa thị trò chơi của ta cũng không phải không còn đường nào khác. Ta đồng ý. Hoan nghênh mọi người bận rộn trăm công nghìn việc đến tham dự bữa tiệc đón tiếp mà lôi ra ta tổ chức cho Tần hội trưởng. Lão phu vô cùng cảm động. Cảm ơn mọi người. Ta tuyên bố, mời công tử vào. Nào, ta giới thiệu với mọi người, đây chính là vị Tần hội trưởng trẻ tuổi tài cao. Hồ Thành này trả ra gì? Bày ra toàn là thứ hàng gì thế này? Tần hội trưởng nói đúng. Tần hội trưởng nói đúng. Nền tảng của thành phố Hồ chắc chắn là không đủ. Sao có thể so sánh với kinh đô được? Nhưng mà dưới sự lãnh đạo của Tần hội trưởng, Hồ Thành nhất định sẽ có bước phát triển lớn. Chúng ta cùng nhau tiến bộ, đúng không? Đúng vậy. Tần hội trưởng dẫn dắt chúng ta, Hồ Thành phát triển, chúng ta đều có thể được thơm lây. Nhưng mà luôn có kẻ không nhìn rõ tình thế, cứ tưởng bám theo Bạch Đế tập đoàn là có thể cao gối vô yêu. Nào ngờ Bạch Đế tập đoàn đã sớm mục ruỗng, chỉ là một bộ xương khô đẩy là đổ thôi. Ty trưởng Hồ Thành, Tống Thành thay mặt Bạch Đế tập đoàn bái kiến Tần hội trưởng. Ngươi là cái thá gì cũng xứng đến gặp ta. Đại nhân, đừng trốn, để ta thương ngươi cho đã. Vũ ca, chẳng phải ngươi đang chờ cơ hội này dùng phát trực tiếp để quảng bá rầm rộ, đưa Lam Nguyệt vươn ra hải ngoại sao? Để giấu tin tức. Ngươi giấu ta lâu như vậy, sao ta có thể quên được? Chỉ là loại người như hắn, ta nhịn không được. Hắn làm sao có thể sánh vai với ta? Những chuyện này chỉ là tạm thời, có ta ở đây, yên tâm. Sếp, hình như ta đến không đúng lúc. Mọi việc đã xử lý xong chưa? Buổi phát trực tiếp lần này nhất định phải đảm bảo diễn ra suôn sẻ. Nhờ sự hỗ trợ thiết bị của Văn tiểu thư, khách sạn đã bố trí xong đường truyền phát trực tiếp. Đã bắt đầu rồi, ta chỉ có thể làm được đến đây thôi.
Ngươi đã làm rất nhiều rồi. Tiếp theo là xem màn trình diễn của Tống ty trưởng. Tống ty trưởng, lão phu có giao tình với ngươi, có chuyện muốn nói với ngươi. Lão già, ta nể mặt ngươi lắm rồi đấy. Lần trước ngươi sai người đánh ta, ta còn chưa tính sổ với ngươi đâu. Tống ty trưởng, chúng ta làm người phải làm người thông minh. Ngươi xem, hôm nay Bạch Đế tập đoàn cũng không dám phái người đến. Ngươi hà tất phải để bọn họ sai khiến như vậy, đắc tội Tần hội trưởng. Ngươi gánh vác nổi sao? Phải. Thanh đế đại nhân dẫn dắt chúng ta, Hồ Thành phát triển, chúng ta đều có thể được nhờ. Thu lợi. Bạch Đế tập đoàn bao nhiêu năm qua để các ngươi thu lợi còn ít sao? Đó là trước đây. Hiện tại kinh doanh của bọn họ đều đình trệ. Nói không chừng Bạch Đế này đã ngỏm rồi. Chẳng lẽ để chúng ta hít không khí mà sống sao? Chính là vậy. Theo Thanh đế đại nhân, có gì không tốt? Thẩm tổng, Lưu tổng, hai vị không tin Tần hội trưởng mà tin hắn. Ai, sao dám thế được? Tần hội trưởng đường xa mà đến là vì Hồ Thành, thậm chí cả Nam Quốc, mang đến cơ hội mới. Bạch Đế tập đoàn đã phát triển không được rồi, còn muốn kéo chúng ta xuống nước nữa sao? Làm người không thể vong ân. Hồ Thành nhiều năm phát triển như vậy, không thể quên công lao Bạch Đế tập đoàn. Lẽ nào các ngươi 3-4 câu nói là có thể xóa bỏ sao? Thật vô lý. Nhưng chúng ta 5 năm nay cùng Bạch Đế tập đoàn chịu khổ, đã sớm không có tiến bộ. Không có tiến bộ. Các ngươi cũng không nghĩ lại bao nhiêu năm nay các ngươi đã bỏ ra cái gì? Chẳng lẽ để Bạch Đế tập đoàn cứ mãi lau mông cho các ngươi sao? Nói thẳng đi, chúng ta trước đây là đi theo Bạch Đế tập đoàn, nhưng 5 năm nay nó không có tiến triển gì. Hiện tại cơ hội của chúng ta đã đến, chính là Tần hội trưởng. Ngươi còn biết cốt lõi của Hồ Thành là ngành công nghiệp game, không có sự cống hiến của Bạch Đế tập đoàn, làm sao có Hồ Thành ngày hôm nay? Làm sao từng người một con ngôi, ghi công mà chỉ tay 5 ngón. Họ Tống, ngươi đừng có khoác lác nữa. Những người này tại sao không có tư cách? Những điều này cũng là vì phát triển mà tìm đường ra. Bọn họ làm sao không có tư cách? Chúng ta hiện tại tin tưởng Tần hội trưởng. Nói hay. Bạch Đế tập đoàn có thể cho, ta có thể cho. Bạch Đế tập đoàn không cho được, ta vẫn có thể cho. Tóm lại chỉ một câu, theo ta, ăn ngon uống sướng. Nếu có ai không muốn ra khỏi cửa này thì chúng ta là kẻ thù không đội trời chung. Sự thanh toán của Lôi Bạo Game sẽ không tha cho bất kỳ ai trong số các ngươi. Hắn sẽ không nghĩ người thật sự đã ngỏm rồi chứ. Hắn chỉ giả vờ thôi. Nói đến chính mình cũng tin. Phát trực tiếp của Selena hiệu quả thế nào rồi? Lượng người xem vẫn chưa nhiều lắm, nhưng đang tăng lên. Nhưng lại có rất nhiều người bàn luận về quá khứ của tập đoàn. Cũng có rất nhiều anti-fan đang nói về phốt của Bạch Đế tập đoàn. Phốt từ 5 năm trước. Vũ ca, trước đây ngươi sống thật sự rất khó khăn. Đều qua rồi. Hiện tại là một tương lai mới. Chúc mừng Lam Nguyệt kỷ nguyên phá 5.000 vạn người chơi. Phần thưởng là một nhẫn long. Nhẫn long sau khi đeo vào, tác dụng tăng hiệu quả ảnh hưởng. Ngươi nói hay ho như vậy thì có tác dụng gì? Công ty ngươi là do nước ngoài nắm giữ cổ phần. Cái gọi là thương hội Bắc Quốc chính là khoác lên mình lớp da nội địa.
ở trong nước vơ vét kiếm tiền. Kiếm tiền mà, không hổ thẹn. Các vị, Bạch Đế tập đoàn đưa ra điều kiện, chỉ cần các ngươi quay lại quy thuận, đóng góp cho game nội địa, Bạch Đế tập đoàn nguyện ý nhường 3 phần lợi nhuận. Nhưng nếu các ngươi không muốn thì đừng trách ta. The film was translated and narrated by Truyền đạt một câu, Media. cái gọi là ý tại ngôn ngoại. Ngươi giả vờ cái gì? Nội địa cái gì? Có quan trọng bằng kiếm tiền không? Ngươi chẳng qua là đang giao bán tình cảm. Bạch Đế tập đoàn đã suy yếu rồi. 5 năm trước hắn ra nước ngoài gặp chuyện, hại biết bao nhiêu công ty. Chúng ta cũng nhận được một chút lợi ích. Thế nhưng tiền bồi thường của chúng ta cũng rất lớn. Đúng vậy, tất cả chúng ta đều là nạn nhân mà. Mọi người yên tâm, còn có ta, Tần Minh Duệ, một ngày nào đó danh hiệu Thanh Đế sẽ che chở cho các ngươi. Không ai có thể ép các ngươi đầu tư. Ở Hồ Thành, thậm chí nửa giới đầu tư của Long Quốc đều nghe ta. Ngươi lấy gì mà đấu với ta? Ngươi không đại diện được cho Hồ Thành, ta không đại diện được cho Hồ Thành. Chẳng lẽ tính đạo nhái của Bạch Đế tập đoàn lại có thể đại diện cho Hồ Thành sao? Mọi người, các ngươi có muốn nhìn thấy giới đâm của Long Quốc bị hủy hoại trong tay lũ tiểu nhân này không? Đạo nhái là đáng xấu hổ. Bạch Đế tập đoàn cút khỏi Long Quốc, các ngươi sẽ hối hận. Cái gọi là thương hội Bắc Quốc phía sau là Lôi Bạo Thâm. Sớm muộn gì các ngươi cũng sẽ bị gặm đến mức không còn xương. Vốn nước ngoài thì sao? Vốn nước ngoài vẫn có thể thúc đẩy sự phát triển đâm của Long Quốc. Mọi người, để chúc mừng Thương hội Nam Bắc lần này dung hợp quán thông, ta đặc biệt mời vị khách quý quan trọng. Hoan nghênh CEO của Lôi Bạo Thâm, Mr. God tiên sinh long trọng ra mắt. Vũ ca, hiện tại trên mạng đang tranh cãi ầm ĩ, đều đang mắng Bạch Đế tập đoàn là đạo nhái, còn lôi cả chuyện 5 năm trước vấn đề tranh chấp quyền sở hữu trí tuệ ra để nói nữa. Nhưng càng nhiều người lại bày tỏ sự thông cảm với Bạch Đế tập đoàn. Họ tin rằng tập đoàn, tất cả những gì gặp phải đều là bị hãm hại, đều là bị ép buộc. Vậy chúng ta nhất định không thể để họ thất vọng. Chúc mừng Lam Nguyệt Kỷ Nguyên tiếp tục công phá. Phần thưởng mới: một chiếc nhẫn ký ức, có công dụng gây nhiễu ký ức. Xem ra phần kịch hay phía sau bắt đầu nhiều rồi đây. Không cần đợi nữa, ngay bây giờ hãy đem những chuyện trước kia đăng tải nguyên văn lên mạng đi. Sếp, bây giờ là lúc sao? Ít người như vậy, e rằng hiệu quả tuyên truyền sẽ không tốt lắm. Chính là bây giờ. Chúng ta tuyệt đối sẽ không giống như tập đoàn Bạch Đế, làm tên trộm đáng khinh bỉ. Tin tưởng vào sự hợp tác, chúng ta nhất định sẽ rất vui vẻ. Được, nói hay lắm. Vậy ta xin chúc mừng hợp tác vui vẻ trước vậy. Bạch Vũ, giả vờ cái gì? Ngươi cũng có tư cách chất vấn Tần tiên sinh và Lôi Bạo Thâm. Xin lỗi Bạch tiên sinh, ta đã phụ lòng mong đợi của ngài. Ngươi đã làm rất tốt rồi, vượt ngoài mong đợi của ta. Tập đoàn Bạch Đế lại phái tên vô dụng như người tới đây. Vị Bạch tiên sinh này, ta thấy người hơi quen mắt. Chúng ta đã gặp nhau ở đâu rồi phải không? Gây nhiễu ký ức thành công. Xin lỗi, người Long Quốc đều thấp bé như nhau, ta không nhớ rõ nữa. Tên vô sỉ hèn hạ, ta thì lại nhớ người đấy. 5 năm trước, rất tiếc, Bạch Đế tiên sinh đến từ Long Quốc. Ngài cần bồi thường cho chúng ta 100 tỷ. Nếu không,
tập đoàn Bạch Đế sẽ vĩnh viễn không được đặt chân lên mảnh đất này. Mơ tưởng hão huyền. Cười lên nào. Hãy giữ lại ảnh chụp chung của ta và kẻ thất bại. Ngươi nói lời ta nói đều là giả dối. Chẳng lẽ ta lừa gạt bọn họ sao? Ngươi có phải lừa bọn họ đầu tư không? Ta không quan tâm. Nhưng mà ngươi nói tập đoàn Bạch Đế không có game nội địa xuất sắc. Ta nghĩ tin tức của ngươi cũng quá lạc hậu rồi. Tập đoàn Bạch Đế vĩnh viễn cũng không thể tạo ra đâm nội địa của riêng mình. Game Long Quốc toàn là rác rưởi, đồ bỏ đi. Đúng vậy. Chẳng lẽ ngươi không biết trong tay chúng ta hiện giờ có game nội địa xuất sắc nhất? Lam Nguyệt Kỷ Nguyên sao? Lam Nguyệt là đâm của tập đoàn Bạch Đế. Lam Nguyệt đã đạt được thành tựu trọng đại về mặt game. Chúng ta về game nội địa cũng đạt được những bước tiến và phát triển vượt bậc. Ta tin rằng Lam Nguyệt Kỷ Nguyên nhất định sẽ dẫn đầu làn sóng game Long Quốc, trở thành đỉnh cao thế giới. Ta bảo ngươi phong tỏa game Long Quốc. Ngươi đã hoàn thành nhiệm vụ như thế nào? Sếp yên tâm, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Ta đã mua lại công ty sản xuất game Lam Nguyệt, nhất định sẽ không xảy ra sai sót. Ưu điểm hắn ta nói đều là của chúng ta. Thật sao? Vậy để hắn ta quẫy đạp thêm chút nữa. Đem Hứa Mẫn Mẫn đến cho ta. Hôm nay ta muốn cho tập đoàn Bạch Đế sụp đổ từ nay về sau. Hoan nghênh mọi người tích cực mua. Bạch Đế tập đoàn có tiền án đạo nhái. Điều này ngươi không thể chối cãi. Hy Nguyệt, cái này là bằng sáng chế của chúng ta. Bên trong không có một điều nào trùng khớp với công nghệ nước ngoài, hoàn toàn thuộc về sáng tạo nội địa. Thêm một câu nữa, Bạch Đế tập đoàn chưa bao giờ đạo nhái. Nếu mọi người không tin, có thể vào trang chính thức xem lại tất cả các tệp nguồn trong quá khứ và hiện tại. Mọi người cái gì? Vũ ca, hiện tại cư dân mạng trực tuyến đều đang ủng hộ chúng ta hết mình, nói là muốn tải Lam Nguyệt để ủng hộ. Chúc mừng Lam Nguyệt Kỷ Nguyên tiếp tục công phá. Sau đây là phần thưởng mới dành cho người chơi. Máy giỏ nói dối, thật thích hợp để dùng cho đám đông, cũng để cho thế giới nhìn xem bộ mặt ghê tởm của các ngươi. Ngươi đang buôn bán tình cảm. Tình cảm không thể mua được. Tốt chính là tốt. Ngươi có bôi nhọ cũng vô dụng. Hiện tại Lam Nguyệt nạp lần đầu đã phá 100 triệu rồi. Chỉ cần các ngươi bây giờ bằng lòng đầu tư vào Lam Nguyệt, chờ nó ra mắt quốc tế, bảo vệ vinh quang của game nội địa, các vị ở đây đều có một phần. Bạch Vũ, ngươi còn giả vờ được nữa sao? Game nội địa gì chứ? Nó đã sớm không còn là của ngươi nữa rồi. Nói cho hắn biết, trò chơi này bây giờ là của ai? Lam Nguyệt đã bị lôi bạo game. Mua rồi. Bạch Vũ, ngươi nghe thấy chưa? Mau quỳ xuống xin lỗi ta. Nổ cái gì vậy? Hóa ra đã sớm bán Lam Nguyệt cho lôi bạo tập đoàn rồi. Đây không phải là buôn bán tình cảm của những người chơi sao? Toán tính của ngươi đúng là rất hay, nhưng mặt ngươi đã bị tát rồi. Lam Nguyệt cũng vậy, coi như hỏng rồi. Khi thực lực không xứng với dã tâm, sẽ gặp báo ứng. Vũ ca, đừng lo lắng. Ta đã cho Văn gia bỏ tiền tuyên truyền rồi. Chúng ta nhất định có thể lật ngược tình thế. Hứa Mẫn Mẫn, ngươi nói cho hắn biết, Hứa thị game hiện tại do ai phụ trách? Là Bắc Quốc Thương hội. Là ngươi Thanh Đế. Chúng ta sẽ không đầu tư cho Bạch Đế tập đoàn một xu nào. Công ty rác rưởi như vậy thật có lỗi với người chơi. Đúng, chúng ta cũng vậy. Tuyệt đối sẽ không đầu tư một xu nào. Tiếc thật, Lam Nguyệt căn bản không bị bán, mà là bị Bạch Đế tập đoàn chúng ta thâu tóm. Gây nhiễu ký ức thành công. Nói thật, những gì ta nói trước đây đều là giả. Lam Nguyệt của chúng ta đã bán cho Bạch Vũ rồi. Sủa cái gì?
Ngươi dám nói bậy thêm một lần nữa không? Ta không. Nói mau, những gì ngươi nói đều là giả, đúng không? Là hắn ta lừa ngươi, đúng không? Không, ta đã ký hợp đồng với hắn ta. Lam Nguyệt đã tách khỏi Hứa Thị Game, bây giờ đã thuộc về Bạch Vũ rồi. Ngươi chỉ mua cổ phần của Hứa Thị Game thôi. Tiện nhân, ta lấy mạng ngươi. Đồ vô dụng, ta cho ngươi 1 tỷ. Ta bảo ngươi thâu tóm Lam Nguyệt, ngươi lại làm cho ta ra nông nỗi này. 1 tỷ gì cơ? Không phải chỉ có 50 triệu sao? Đồ bỏ đi. Cho dù ngươi là hàng nội địa thì đã sao? Ta không để ngươi bước ra khỏi quốc gia này, ngươi vĩnh viễn cũng không bước ra được. Trừng phạt như 5 năm trước. Chính xác. Người Long Quốc sinh ra đã thấp kém, đáng đời, sẽ nhận toàn bộ trừng phạt. Phong tỏa chip game, cấm bán máy chủ, thủ tục bằng sáng chế bị siết chặt nhất. Hắn điên rồi. Chuyện này mà cũng nói bừa được. Ta nói đều là lời thật lòng. Nếu không phải lũ rác rưởi các ngươi vẫn còn có tí tiền, ta mới không đích thân đến đây. Ta cảnh cáo các ngươi, kẻ nào dám đầu tư vào Lam Nguyệt chính là kẻ thù của Lôi Bạo Game. Không có tiền tài trợ, Lam Nguyệt này đừng hòng ra khỏi Long Quốc. Cái đám game thủ Long Quốc này chỉ xứng chơi game rác. Tại sao ta lại nói ra lời thật lòng chứ? Cái thứ lời thật lòng mà các ngươi nói ra đáng bị xử bắn 10 lần rồi. Nhìn xem, cái bộ mặt xấu xa của các ngươi đã bại lộ trước thiên hạ rồi. Công ty Lôi Bạo các ngươi quả nhiên là doanh nghiệp tiểu nhân. Đây là đang ghi hình, hình như đây là đang phát trực tiếp. Lũ khốn kiếp, còn không gọi người. Mau gọi người đến, nhanh chóng tắt phát trực tiếp đi, để cho đám game thủ ngu ngốc kia biết được chúng ta còn kiếm tiền kiểu gì. Hình tượng của ta không thể bị hủy hoại. Lôi Bạo Game của ta còn phải kiếm tiền, kiếm thật nhiều tiền, trở thành người giàu nhất thế giới, để cho lũ ngu ngốc các ngươi bỏ tiền cho game của ta. Tên phế vật, còn không gọi người đến. Mau cắt tín hiệu đi, ta tiêu đời rồi. Các ngươi cũng đừng hòng sống yên ổn. Nhanh tìm người đi. Anh Vũ, hiện tại người trong phát trực tiếp đều đang ủng hộ Lam Nguyệt hết rồi. Còn có người bảo lũ Tây Dương cút xéo nữa. Nhìn bọn họ nói muốn ủng hộ Lam Nguyệt mãi mãi kia. Là ngươi xúi giục phải không? Cút ngay cho ta, khách sạn chúng ta không hoan nghênh ngươi. Ngươi là cái thá gì? Cho dù Lộ Khai Dương đến đây cũng phải cung kính với ta. Ngươi là cái thá gì? Tưởng là ông chủ lớn của chúng ta sao? Ta nói cho ngươi biết, khách sạn chúng ta chính là sản nghiệp của Long Hưng sáng tạo. Biết Long Hưng sáng tạo là gì không hả? Ngươi là giám đốc khu vực, chẳng lẽ ngươi không biết ông chủ của Long Hưng sáng tạo là ai sao? Ông chủ chúng ta Thần Long thấy đầu không thấy đuôi, cũng là loại người như ngươi xứng biết sao? Còn không cút cho ta, là kẻ thù của Long Hưng sáng tạo chúng ta. Đến lúc đó, cho dù là tập đoàn Bạch Đế cũng không đỡ nổi cơn thịnh nộ của Long Hưng chúng ta đâu. Bạch Vũ ngươi đã hoàn toàn chọc giận Mr. God rồi. Cái trò chơi lôi bạo này, Bạch Đế tập đoàn các ngươi cứ chờ mà tiêu đời đi. Không có đầu tư, Bạch Đế tập đoàn chỉ có thể tan rã. Không có đầu tư này, Bạch Đế tập đoàn chỉ có thể bị xâu xé. Cút khỏi Hồ Thành ngay, sẽ không còn chỗ cho người dung thân. Các ngươi đừng nói về hắn nữa. Hắn thật sự là ông chủ của Long Hưng sáng tạo. Không thể nào. Long Hưng sáng tạo này trải dài khắp Âu Á, tài sản đạt hàng vạn tỷ. Sao hắn có thể là ông chủ được? Ông chủ sao ngài lại đến đây? Tên vô dụng, ngay cả ông chủ lớn cũng không nhận ra. Không thể nào, sao hắn có thể là ông chủ lớn được? Sếp, chúng ta đã điều tra ra Tôn Sơ và Lôi Gia cấu kết nội ngoại, rửa tiền với số lượng lớn, nguồn gốc khối tài sản khổng lồ không rõ ràng.
Tống ty trưởng, vụ này nên xử lý thế nào? Bạch tiên sinh yên tâm, bọn chúng tuyệt đối không chạy thoát được. Bất kỳ ai liên quan đều sẽ ngồi tù. Người đâu? Đưa đi. Tần hội trưởng, ngài phải cứu Lôi gia chúng ta. Hắn vậy mà thật sự là ông chủ của Long Hưng sáng tạo. Vậy nói như vậy, Bạch Đế tập đoàn chẳng phải là cùng một bọn với Long Hưng sáng tạo? Sao bọn họ có thể thiếu tiền được? Lôi bạo game lần này sẽ thảm bại. Người chơi trò chơi nhất định sẽ giảm mạnh. Chúng ta nên sớm tính toán. Alo, chuyện lớn không hay rồi. Lôi bạo game của chúng ta bị phanh phui. Tin đồn kỳ thị người chơi Long Quốc cổ phiếu của chúng ta đang lao dốc không phanh, tối thiểu thiệt hại mấy trăm tỷ. Đi thôi, Selena. Đừng vội chạy. Hủy hoại danh tiếng của Bạch Đế tập đoàn, xúc phạm người chơi Lam Nguyệt trò chơi. Muốn đi nhanh vậy sao? Không ổn đâu. Xin lỗi, ta xin lỗi vì những lời nói của mình. Xin lỗi, ta cũng xin lỗi. Vũ ca, người thật ngầu. Chúc mừng ngươi, cũng hãy tặng cho Selena một nụ hôn nồng cháy chúc mừng đi. Người vất vả rồi. Không, người biết ta không muốn điều này. Bạch Vũ, ở đây không có việc của ta. Ta đi trước đây. Đừng vội đi chứ. Selena, đây là giấy chuyển nhượng cổ phần của Hứa thị trò chơi. Đừng làm thân. Ta chỉ muốn cảm ơn cô 5 năm qua đã cống hiến cho Lam Nguyệt thôi. Đúng rồi, mọi việc đừng có nghe mẹ và em trai cô. Cứ thế mà đi. Đi thôi, cô tự do rồi. Mau nhìn hai tên này, bị làm thành biểu cảm meme kìa, buồn cười quá. Còn có chú thích nữa kìa. Vị khách bí ẩn bại trận chạy khỏi Mạch Thành. Nguyên nhân lại là Kinh Nguyệt, cảm ơn cô. Cảm ơn ta làm gì, đây đều là Selena, ta nghi cô cố ý đấy. Sếp, lời ngài làm Selena rất buồn. Nếu hai người còn việc chính, vậy ta đi trước. Kinh Nguyệt, cô ta ghen tị vì bài đăng của cô viết hay thôi. Sếp, ta nghĩ ngài có thể sắp thành công rồi. Lần này có Mr. God làm người đại diện tốt nhất. Thị trường nước ngoài của họ lại kỳ diệu mở ra. Chỉ cần duy trì như vậy, Lam Nguyệt nhất định sẽ trở thành game hay nhất. Vũ ca, tốt quá. Chúc mừng anh, lý tưởng của anh lại tiến gần thêm một bước đến hiện thực rồi. Được rồi, xem ra ta thật sự không thích hợp ở lại đây. Tần, ngươi làm ta tổn thất trăm tỷ. Nếu còn không giải quyết được việc, ta sẽ giải quyết ngươi. Sếp yên tâm, cái Bạch Đế tập đoàn này mà muốn đối kháng với Lôi bạo game chúng ta, đúng là châu chấu đá xe. Ngài cho ta chút thời gian, không bao lâu nữa ta nhất định khiến Bạch Đế tập đoàn tan thành mây khói. Làm được rồi hãy nói. Ngươi chạy sang Mỹ rồi sao? Bỏ ta lại đây. Tên Bạch Vũ đáng ghét, lại là ông chủ của Long Hưng sáng tạo. Tần tiên sinh, ngài nói đúng. Tai họa này nhất định phải trừ bỏ. Ta có một biện pháp hay. Nói, con nhỏ Văn Hy Nguyệt kia rất thân thiết với lão già đó. Chỉ cần khiến lão già đó sống không yên thân, cô ta chắc chắn sẽ cầu xin Bạch Vũ cứu ông ta. Ngài chỉ cần sắp xếp một sát thủ lấy mạng hắn, chẳng phải một công đôi việc sao? Được đấy. Ta vừa hay có một ninja Nhật Bản
Chỉ cần bọn họ gặp nhau, chắc chắn có thể trừ khử được. Tuyệt quá. Chỉ cần tên khốn Bạch Vũ Ngỏng. Văn Hy Nguyệt chẳng phải sẽ nằm trong tay ta sao? Vị trí gia chủ nhất định là của ta. Cái này. Chúc mừng Lam Nguyệt Kỷ Nguyên phá hàng vạn người chơi. Phần thưởng mới. Thuốc hồi sinh. Alo. Người nói gì? Hy Nguyệt. Sao vậy? Vũ ca. Ông nội. Ông ấy sắp không xong rồi. Ngươi cho lão già thứ thuốc gì vậy? Sao giờ đã mất mạng rồi? Đều tại bọn Long Quốc các người tự mình tạo nghiệt sâu nặng, không gánh nổi sự trừng phạt của thần linh đông doanh chúng ta. Ngươi. Ba, con đàn bà Văn Hy Nguyệt kia tới rồi. Vậy chúng ta phải ăn nói thế nào đây? Kéo ra ngoài vẽ vời đại đi, rồi thiêu hắn. Lũ hèn nhát ngu xuẩn Long Quốc. Ông nội. Các người làm gì vậy? Buông ra, ta muốn vào thăm ông. Tiểu thư, cô không thể vào. Mù mắt rồi sao? Cô ấy là gia chủ Văn gia đấy. Còn không mau cút. Lão già đã mất rồi. Để cơ nghiệp cho ngươi hủy hoại, chi bằng bây giờ ta tiếp quản luôn. Sao có thể? Anh Vũ rõ ràng trước đó đã chữa khỏi cho ông nội rồi mà. Chỉ cần nghỉ dưỡng cho tốt là được. Hy Nguyệt, hắn đang dùng lời lẽ kích động ngươi đấy. Trong chuyện này nhất định có bí mật không thể tiết lộ. Văn Hoành ba, bên trong có gì mờ ám sao? Ngươi nói bậy bạ gì vậy? Ngăn cô ta lại. Cút ra. Dừng tay, các người muốn làm gì? Các người buông ông ta ra. Lão già đó mất rồi, đương nhiên là đem đi thiêu rồi. Người buông ra. Ông nội. Hy Nguyệt, khoan đã. Nói. Rốt cuộc vừa rồi đã xảy ra chuyện gì? Nói cho hắn biết. Lão già đó bị cô ta chọc tức đến ngỏm. Chính là cô ta, đúng. Cô ta đã chọc tức gia chủ Văn gia. Văn Hy Nguyệt, người hại lão gia chủ mất mạng, không có tư cách đảm nhiệm chức gia chủ Văn gia. Ta, với thân phận tân gia chủ Văn gia, chính thức trục xuất ngươi. Khoan đã. Các người vội vàng như vậy, lén lút đưa lão gia tử đi, đổ tội cho Hy Nguyệt, là sợ người ta phát hiện các người đã hạ độc lão gia tử sao? Ngươi đừng có ngụy biện nữa. Sao lại là hạ độc được? Đây là cái gì? Rác rưởi rắn độc của Đông Doanh. Tưởng ta không nhận ra sao? Nói, ai sai ngươi hạ độc? Không phải ta. Gia chủ Văn gia bị tức ngỏm. Là nhị gia sai ta làm. Nói bậy. Ngươi dám vu khống ta? Ba, xe nhà tang lễ đến rồi. Sao ngươi lại ở đây? Bạch Vũ, ngươi cuối cùng cũng đến rồi. Ta đến cứu lão gia tử. Sao, ngươi đang đợi ta sao? Cứu lão gia tử? Lão già này ngỏm rồi. Bạch Vũ, đây là chuyện của Văn gia. Ngươi là người ngoài, đừng có xen vào nữa. Ta không phải người ngoài đâu. Lão gia tử đã nhận ta làm cháu rể rồi. Ông nội. Vẫn còn hơi ấm. Môi tím đen. Móng tay xanh đen. Đây rõ ràng là triệu chứng trúng kịch độc.
Các người ra tay thật tàn nhẫn. Lần này độc mạnh hơn lần trước. Một chút xíu. Lần trước. Chẳng lẽ lần trước cũng... Ta không hiểu ngươi đang nói gì. Lão già đích thực đã ngỏm. Đại phu đã kết luận rồi. Các người đừng ở đây gây rối nữa. Lão già đã ngỏm rồi. Giờ còn không để lão nhân ra yên nghỉ. Ngươi đúng là đứa con gái bất hiếu. Ai nói lão gia tử ngỏm rồi? Cũng chỉ là chúng phải độc rác rưởi của đông doanh thôi mà. Có gì ghê gớm đâu. Vô lại. Ngươi dám bôi nhọ đông doanh chúng ta, y thuật của ta. Thì ra là ngươi. Văn Hoành Ba, ngươi thật to gan. Thật sự còn không bằng cầm thú độc hại chính cha ruột của mình. Sao lại là hạ độc? Đây rõ ràng là độc cũ tái phát. Trước đây ngươi chưa chữa khỏi. Đúng. Trước đây ngươi lừa chúng ta nói đã chữa khỏi. Giờ lão già đã ngỏm rồi. Chẳng phải đều tại ngươi sao? Văn gia chúng ta sẽ không bỏ qua cho ngươi. Sao có thể? Vũ ca rõ ràng trước đây đã chữa khỏi cho ông nội. Sao có thể chứ? Câm miệng. Ngươi cái đồ ăn cây táo, rào cây sung. Ta. Loại người như ngươi cũng xứng đáng nói chuyện ăn cây táo, rào cây sung sao? Hy Nguyệt, ngươi yên tâm, lão gia tử vẫn chưa ngỏm. Giao cho ta. Thật sao? Ông nội thật sự còn cứu được sao? Lão gia tử tuy trúng kịch độc, nhưng lần trước trải qua điều dưỡng của ta, bây giờ chỉ là giả ngỏm thôi. Ta tin một lát nữa sẽ ổn thôi. Ngươi nói nhảm. Lão già vừa rồi nôn ra nhiều máu như vậy, đã ngỏm không thể tỉnh dậy được nữa. Ngươi hại cha ruột, thật không bằng cầm thú. Sao có thể? Đây chính là xà độc của Bát Kỳ đại thần. Người đâu? Dừng tay. Ta là gia chủ Văn gia. Các ngươi muốn tạo phản sao? Con danh đáng ghét. Ngươi dám ăn cây táo, rào cây sung. Dựa vào cái gì mà làm gia chủ Văn gia? Còn đứng ngây ra đó làm gì? Lão già vừa ngỏm, lời cô ta nói chỉ là nhảm nhí. Bắt lấy cô ta cho ta. Ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Còn không nhân cơ hội ra tay. Đây mới là thần kỹ. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Cung chúc gia chủ an khang. Nghịch tử. Nghịch tử. Không. Không thể nào. Lão già này rõ ràng đã ngỏm. Tất cả đều là giả. Lên cho ta. Lên. Lên. Tự làm tự chịu. Không được động. Trên phi tiêu này có xà độc đã được tinh luyện 100 lần. Muốn sống thì giao đồ vật ra đây. Vũ ca. Ngươi muốn nó phải không? Đưa nó cho ta. Ta tha cho ngươi khỏi ngỏm. Không được. Bạch Vũ hôm nay phải ngỏm. Đây là nhiệm vụ của ngươi. Nhiệm vụ? Thì ra mục tiêu của các ngươi là ta. Là Tần Minh Duệ. Lôi Bạo Game. Đúng thì sao? Hôm nay ngươi phải ngỏm. Ai cũng không cứu được ngươi. Cả cô ta nữa. Các ngươi đều phải ngỏm. Ba. Nhiều người như vậy mà ba nói những lời này. Ba điên rồi. Hại cha, hại cháu. Ngươi thật to gan. Ngươi đáng ngỏm. Ba. Tới lượt ngươi rồi. Tìm ngỏm. Không sao chứ? Ta không sao. Tại ta sơ ý để hắn bắt được. Yên tâm. Hắn ta chạy không thoát. Ty trưởng, Bạch tiên sinh gọi điện. Mau, đưa cho ta.
Bạch tiên sinh, ngài có gì dặn dò? Nhẫn giả đông doanh giữa ban ngày ban mặt, lại dám ngang nhiên hành hung ở Hồ Thành. Cảnh vệ ti của ngươi để làm cảnh sao? Bạch tiên sinh, là chúng ta sơ suất. Tên này phía sau còn có kẻ chủ mưu, nhất định phải một mẻ tóm gọn, một tên cũng không tha. Tuân lệnh. Bọn chuột nhắt lại dám xông vào Long Quốc ta. Lý đội trưởng, có, bất kể giá nào phải bắt được tên này, điều tra cho rõ. Rõ. Ba đi rồi, còn biết làm sao đây ba? Hắn ngỏm như vậy, thật là hời cho hắn. Vũ ca, nhị thúc, ông ấy thật sự đã ngỏm rồi. Hắn ta ngỏm cũng đáng đời. Toàn tính lão phù thì cũng thôi đi, nhưng Hy Nguyệt nhiều lần gặp nguy hiểm, kẻ đứng sau lại là hắn. Người đâu, đưa nhị thúc xuống, khâm liệm cho cẩn thận, chọn ngày an táng. Cút hết đi, tất cả cút hết cho ta. Ngươi con đàn bà này, không cần ở đây giả nhân giả nghĩa. Nếu không phải tại ngươi, ba ta cũng sẽ không ngỏm. Đó là do hắn gieo gió gặt bão. Gieo gió gặt bão. Lão già nhà ngươi, sao ngươi không ngỏm sớm đi? Vị trí gia chủ, tại sao không thể là ba ta? Tại sao? Ngươi nghĩ ta không muốn chuyển cho hắn sao? Chỉ cần hắn có chút bản lĩnh, ta có thể từ bỏ. Không chuyển cho con trai ta sao? Ông nội, ông mới khỏe lại, phải chú ý sức khỏe. Chính lòng tham của hắn đã hại ngỏm hắn. Lòng hại người không nên có. Đây là báo ứng mà hắn ta phải chịu. Cút, cút ra ngoài. Thả ra, Bạch Vũ. Ngươi cứ chờ đấy, ngươi sẽ không ngỏm tử tế đâu. Thả ra. Đã 7 ngày rồi, các ngươi ngay cả một tên tàn phế cũng không bắt được. Chỉ cần điều tra rõ ràng, chúng ta có thể bắt người bất cứ lúc nào. Không chỉ Nam Bắc Thương hội, ngay cả Lôi Bạo Game cũng phải điều tra triệt để. Ta xem mấy cái đường bay, chuyến bay gì đó, cứ tạm dừng lại đã. Tuyệt đối không được bỏ sót một nghi phạm nào. Vâng. Alo, Hy Nguyệt. Vũ ca, ngươi tìm ta. Ngươi bây giờ cũng thành người bận rộn rồi nhỉ? Công việc bận rộn, vất vả rồi. Không vất vả, ngươi tìm ta có việc gì? Ngươi nói nhanh đi. Không phải là Lam Nguyệt gần đây bán chạy, việc mở rộng ra nước ngoài đã là chuyện chắc chắn. Lôi Bạo Game cũng không thể ngăn cản được nữa. Muốn chia sẻ niềm vui với ngươi. Chúc mừng ngươi Vũ ca. Ta biết ngay ngươi nhất định là giỏi nhất. Vậy khi nào ngươi mời ta một bữa thịnh soạn đây? Bất cứ lúc nào cũng được. Không phải thấy ngươi dạo này bận quá sao? Sao? Dạo này ta rảnh lắm. Có muốn ta làm vệ sĩ riêng cho ngươi không? Được đó. Vừa vặn ngươi có thể giúp ta giải khuây. Được. Ngươi đến khi nào vậy? Ta đến ngay sau khi Tống ty trưởng rời đi. Chỉ là sếp đang bận nghe điện thoại, nên không rảnh để ý đến ta. Có chuyện gì quan trọng sao? Sếp, danh tiếng của Lam Nguyệt Kỷ Nguyên hiện đang tăng lên. Ngay cả Lôi Bạo Game cũng sắp không phải là đối thủ của chúng ta nữa. Điều này chứng tỏ suy đoán của ta là chính xác. Sếp, ngài thực sự đã thành công. Nhưng mà nhiều công việc như thế này đều cần ngài xử lý. Sao ngài có thể bỏ bê công việc để đi làm vệ sĩ chứ? Tổng tài Selena, cô biết ta luôn rất tin tưởng vào năng lực của cô, đúng không? Còn cả sắc đẹp của ta nữa. Đúng rồi. Vậy nên sau này những công việc này giao cho cô đấy. Trước đây ta cũng không nhúng tay vào nhiều. Cô chẳng phải cũng làm rất tốt sao? Nhưng bây giờ khác rồi. Chúng ta đang đối mặt với thị trường nước ngoài. Yên tâm, cô nhất định làm được. Thôi được rồi, ngài cứ đi tán gái đi.
Sếp của ta. Cuộc họp hội đồng quản trị có thể bắt đầu chưa? Đã 10 phút rồi. Được. Lần này chuyện Mỹ Quốc đột nhiên đầu tư, chúng ta vẫn cần phải nghiên cứu kỹ. Dù sao thì Lam Nguyệt Kỷ Nguyên, game nội địa của Long Quốc chúng ta, đang bị họ tẩy chay. Chủ tịch thương trường như chiến trường. Xin đừng để tình cảm cá nhân xen vào công việc. Ngô Tổng nói đúng. Lam Nguyệt Kỷ Nguyên rất tốt, dù sao cũng không liên quan nhiều đến lợi ích của tập đoàn Văn Thị chúng ta. Ta thấy lần đầu tư này rất cần thiết. Vừa hay có thể lấy lại số tiền bị lãng phí lần trước quảng cáo miễn phí cho tập đoàn của Bạch Đế đại nhân. Hy Nguyệt, bây giờ ngươi là gia chủ của Văn gia. Nói năng, hành động cứ cứng rắn lên. Nếu có kẻ nào không biết điều, dám bắt nạt ngươi, đừng sợ, có ta ở đây. Ta sẽ chống lưng cho ngươi. Ngô Dũng, ngươi được đằng chân lân đằng đầu phải không? Ngươi không muốn làm thì cút đi cho ta. Ngươi có phải đã quên tập đoàn này họ gì rồi không? Vâng, chủ tịch. Đồ vô dụng. Thiếu gia bớt giận. Chuyện nhỏ như vậy mà cũng không làm được. Uổng công cha ta trước đây đã chiếu cố ngươi như vậy. Bản lĩnh của ngươi bị chó ăn rồi sao? Tên đáng ghét. Nếu không phải bằng chứng ăn bớt nằm trong tay ngươi, thì cần gì phải đắc tội với người phụ nữ đó chứ? Ta không quan tâm. Nhất định phải khiến Văn Hy Nguyệt nuốt trọn khoản đầu tư vào lôi bạo game này. Ta muốn cô ta phá sản. Ta muốn cô ta nếm trải mùi vị của đau khổ. Vâng. Tần Tổng, là ta việc ngài giao phó đã làm xong rồi. Ngài cứ yên tâm. Tốt lắm. Chúng ta đều có một kẻ thù chung. Thù của cha ngươi, ta sẽ thay người báo. Đều tại ngươi, đồ vô dụng. Ngươi nói xem, ngươi không lấy mạng được Bạch Vũ thì cũng thôi đi, ngươi lấy mạng người mình làm gì? Hắn ta đáng ngỏm. Ta đúng là xui xẻo mà. Ta vậy mà lại phải ở chung phòng với ngươi. Sếp, Bạch Đế tập đoàn đả kích lôi bạo game của chúng ta ngày càng nghiêm trọng. Người chơi của chúng ta đang mất dần. Đều là trách nhiệm của hai đứa phế vật các ngươi. Vâng. Sếp, chuyện này cũng không thể hoàn toàn trách hai chúng ta được. Chúng ta mới lấy được bao nhiêu tiền từ công ty. Giờ thì Bạch Đế tập đoàn này cấu kết với Long Hưng sáng tạo, vừa có kỹ thuật, vừa có tiền. Chúng ta không phải đối thủ của họ là chuyện bình thường mà. Đây là Bạch Vũ. Đúng vậy, đây là ảnh ta chụp chung với hắn ta 5 năm trước. Sếp, hai người quen nhau sao? Ngươi sẽ không ngờ đâu, hắn ta chính là người 5 năm trước bị ta xem là đại địch của lôi bạo game, thiên thần Bạch Đế. Nếu không phải ta còn chút ấn tượng, nhất định sẽ quên mất bức ảnh này. Ngu ngốc, thông tin quan trọng như vậy sao ngươi không nói sớm? Nói sớm vậy ta còn ra Hồ Thành mất mặt làm gì? Sếp, ta phải nhắc nhở ngài, hắn ta bây giờ chính là đối thủ cạnh tranh của ngài đấy. Không phải lúc hoài niệm đâu. Ôi trời, ngươi nói đúng. So với việc nhớ đến hắn ta, ta càng muốn hắn ta xuống địa ngục hơn. Chỉ tiếc là hai đứa phế vật các ngươi khiến ta quá thất vọng. Không những khiến ta mất tiền, mà còn khiến danh tiếng của ta từ phố quơ suýt rơi xuống cống rãnh. Thật đáng ngỏm. Sếp, ngài có từng nghĩ tới không? Tên Bạch Vũ này không để lộ thân phận Bạch Đế chính là để nhắm vào lôi bạo game chúng ta. Đây chính là một cuộc chiến đấy. Sếp, đáng ghét. Ngươi làm ta bây giờ rối tung cả lên. Sếp, ta xem ảnh của ngài rồi. Đột nhiên nảy ra một ý tưởng tuyệt vời. Tuy nhiên, có thể sẽ khiến ngài mất chút mặt mũi. Nói mau, mặt mũi của ta không quan trọng bằng tiền của ta. Được, ta biết rồi. Trước tiên cứ mặc kệ đi.
Vũ ca có việc gấp. Ngươi có thể đi trước. Không cần. Là Lôi Bạo Game. Không biết bọn họ lại giở trò quái quỷ gì nữa. Mr. God, vậy mà lại muốn ra xin lỗi chúng ta. Chủ động. Chẳng lẽ bọn họ muốn công khai nhận sai? Nói là xin lỗi vì chuyện 5 năm trước đàn áp tập đoàn Bạch Đế. Còn phải mở họp báo nữa chứ. Liệu có phải giả không nhỉ? Không đến mức đó đâu. Giống như đang lấy lui làm tiến vậy. Tranh thủ lấy lòng người chơi game. Có lẽ vậy. Hắn ta bị Vũ ca đánh cho sợ mất dép rồi. Muốn cầu xin người tha thứ đó. Cầu xin tha thứ. Cầu xin tha thứ ta cũng không tha cho hắn ta. Lúc trước, khi hắn ta đàn áp game nội địa, thì nên nghĩ đến sẽ có ngày hôm nay. Đây là văn phòng của ta. Ai cho phép ngươi vào đây? Đi ra ngoài. Ta có việc quan trọng muốn báo cáo. Người không phận sự. Đi ra ngoài. Ta bảo ngươi cút ra ngoài. Không hiểu sao. Đây là tài liệu quan trọng. Không quan trọng hơn việc cô với tên dã nam nhân này. Mèo mà gà đồng sao? Ngươi, sao lại bị ta nói trúng tim đen thế? Gia nghiệp to lớn của tập đoàn Văn Thị giao vào tay con nhỏ ngu ngốc, con nhóc vô dụng như cô. Thật không biết còn chống đỡ được mấy ngày nữa. Nếu công ty bỏ lỡ vụ án lớn này, tổn thất gây ra, trách nhiệm này cô gánh nổi sao? Ngươi điếc sao? Bảo ngươi cút đi mà. Tên mặt trắng, ngươi dám mắng ta? Có việc báo cáo. Trước khi vào, không biết gõ cửa sao? Ngươi là cái thá gì mà cũng đòi dạy đời ta? Ta là giám đốc tập đoàn đấy. Ta vất vả chạy việc cho công ty, kéo được 2 hợp đồng đầu tư mới, tròn 10 tỷ. Còn ngươi thân là chủ tịch, chỉ biết ve vãn đàn ông không thôi, còn dám đánh ta nữa. Ngô Dũng, ngươi đừng có ngậm máu phun người. Rõ ràng là ngươi xông vào mà. Lôi Bạo Game 10 tỷ. Cười cái gì? Ta cười ngươi vừa ngu vừa ngốc. Đúng là đồ ngốc. Ngươi dám mắng ta? Văn Hy Nguyệt nhậm chức gia chủ rồi. Lên chức rồi đúng là khác thật. Ngay cả giám đốc tập đoàn cũng dám đánh. Còn gì cô không dám làm nữa? Mọi người xem cho kỹ nhé. Chủ tịch của chúng ta, ngay cả người có công cũng dám đánh. Sau này muốn đuổi việc các người thì cũng chẳng sao cả. Im miệng, người không biết gần đây Lôi Bạo Game liên tục đàn áp tập đoàn chúng ta sao? Chính cô mới phải im miệng. Chẳng phải nên trách cô sao? Trò chơi rác rưởi của cô đều là tại hắn ta. Đều tại trò chơi rác rưởi của tên vô dụng này. Lôi Bạo Game đã thực hiện lệnh trừng phạt với game Long Quốc chúng ta. Ngành công nghiệp phát triển nhất Hồ Thành chúng ta bây giờ đều sống không yên thân. Bây giờ phải trách cô chứ? Phải. Nền tảng của Hồ Thành chính là ngành công nghiệp game. Chúng ta không nên va chạm với Lôi Bạo Game. Lôi Bạo Game là tập đoàn lớn. Ta thấy Bạch Đế tập đoàn sắp sửa không chống đỡ nổi rồi. Văn Thị tập đoàn chúng ta chỉ có nước chờ ngỏm thôi. Ngươi vẫn nên ngoan ngoãn ký hợp đồng chục tỷ này cho ta đi. Như vậy mọi người đều có lợi. Chủ tịch ký đi. Ký rồi sẽ không còn bị Lôi Bạo Game chèn ép nữa. Các ngươi là đang muốn ép cung sao? Nhìn ngươi nói kia. Ép cung gì chứ? Ta làm vậy hoàn toàn là vì muốn giữ gìn đại cục thôi. Họ Tần,
Ngươi còn dám xuất hiện trước mặt ta sao? Sao, ngươi cho người khác sau lưng chơi ta? Vậy mà không cho ta rời Hồ Thành, không cho ta ra ngoài chơi đùa sao? Nói gì thế? Phế vật. Tần hội trưởng là khách quý mà hôm nay ta mời đến, đặc biệt đến để ký đơn hàng chục tỷ này. Ngươi mà dám cản trở ở đây, tin hay không ta sẽ tìm người ném ngươi ra ngoài. Đúng là tên mặt trắng. Đã thấy chục tỷ bao giờ chưa? Còn không mau cút. Muốn bị ăn đòn thì cứ việc tới. Ta đâu ngu ngốc yếu ớt như ngươi. Đây chính là chục tỷ đấy. Ngươi dựa vào cái gì mà nói ta là đồ ngu? Chục tỷ. Chục tỷ thì đã sao? Văn Thị tập đoàn chẳng phải là đang thiếu vốn sao? Ta cho nó 100 tỷ. Selena, chuyển vào tài khoản của Văn Thị tập đoàn 100 tỷ. Ngay bây giờ. Lập tức. 100 tỷ, hắn ta đang nói khoác đấy sao? Làm sao có thể có người mở miệng ra là đầu tư 100 chứ? Đã đến tài khoản rồi. 100 tỷ thật sự đã vào tài khoản công ty rồi. Bạch Đế tập đoàn không phải đang bị Lôi Bạo Game chèn ép, đua nhau đốt tiền sao? Sao lại có thể bỏ ra 100 tỷ được? Không được rồi, ta là fan của Bạch Đế đại nhân. Ta phải lên diễn đàn ủng hộ một phen. Vũ ca, chúc mừng Lam Nguyệt kỷ nguyên phá 100 triệu người chơi. Phần thưởng mới: nhẫn dịch chuyển. Họ Tần, người biết thân phận của ta chứ? 10 tỷ đối với ta mà nói chẳng đáng nhắc tới. Đánh thì đã đánh rồi. Ngươi xem ta có quan tâm không? Là Mr. God tiên sinh phái ta đến. Bạch Đế tiên sinh. Bạch Đế? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tên phế vật Mr. God này lúc này lại nhớ đến ta rồi. Mr. God tiên sinh nói rằng chỉ cần ngươi ngừng tranh đấu với Lôi Bạo Game, không còn tranh giành người chơi nữa, thì hắn nguyện ý trước mặt người chơi toàn thế giới xin lỗi vì chuyện Bạch Đế tập đoàn xuất ngoại 5 năm trước. Không phải, Vũ ca, bọn họ chỉ là nhận thua thôi. Điều kiện là gì? Điều kiện rất đơn giản. Việc này có thể cần ngươi phải đích thân đến Mỹ Quốc, bắt tay giảng hòa với Mr. God tiên sinh. Người biết đấy, hắn ta là người thượng đẳng, rất coi trọng thể diện. Đợi ngươi ngỏm ở đó rồi mới tiết lộ thân phận Bạch Đế của ngươi, giới game Long Quốc chắc chắn sẽ sụp đổ. Bạch Đế tập đoàn, Lam Nguyệt kỷ nguyên gì đó đều sẽ là miếng mồi ngon trong tay ta. Được, ta đồng ý. Vũ ca có thể gặp nguy hiểm. Yên tâm, chưa có ai có thể giữ chân ta được. Đồ ngốc, chờ ngỏm đi. Vậy thì chúc mừng Bạch Đế tiên sinh. Nguyện hòa bình. Xin lỗi nhé, thấy cái bản mặt của ngươi không nhịn được. Văn tiểu thư, ngươi không cần lo lắng sếp. Lễ ký kết đã hoàn thành, chỉ thêm một đêm nữa là có thể quay về rồi. Nhưng mà thân phận Bạch Đế của sếp bây giờ là thật sự bại lộ rồi. Nhưng mà như vậy cũng tốt, công ty nhất định sẽ ngày càng tốt hơn. Vậy thì tốt. Tin tức mới nhất của đài này: Đa Quả Châu, Mỹ Quốc nghi ngờ xảy ra một trận động đất nhỏ. Khách sạn Quả Châu đã sụp đổ và bốc cháy trong vòng 10 giây theo tiết lộ của các chuyên gia. Khách sạn Quả Châu bị tấn công bởi vũ khí nhiệt độ cao từ nguồn không xác định. Khách sạn Quả Châu, đây chẳng phải là nơi Vũ ca ở sao? Ba ngày trước, Hy Nguyệt, đợi ta trở về, chúng ta sẽ đính hôn, được không?
Đây có lẽ là ngày tồi tệ nhất của ta trong năm nay. Người bạn tốt của ta, Bạch Đế tiên sinh đến từ Long Quốc. Hắn ta lại bất hạnh như vậy. Ngỏm thật là tốt. Lão tử cuối cùng cũng không cần phải ở chỗ quỷ quái này nữa. Người đâu? Có. Đi lấy cho lão tử Vân Đỉnh Thiên Cung. Lão tử tối nay sẽ qua đêm ở đó. Thiếu gia, đằng sau Vân Đỉnh Thiên Cung chính là Bạch Đế tập đoàn chúng ta. Hỗn xược, đằng sau lão tử chính là Lôi Bạo Game chống lưng. Bạch Đế tập đoàn này sớm muộn gì cũng là của ta. Thuận tiện mang theo hắn ta. Thông báo cho tất cả mọi người ở Hồ Thành, ngày mai tại Vân Đỉnh Thiên Cung tổ chức yến tiệc. Thuận ta thì thịnh, nghịch ta thì vong. Đáng ghét. Hệ thống cũng không nhắc nhở là sử dụng nhẫn dịch chuyển sẽ hôn mê nửa ngày. Bọn lão già này thật không dễ gặp. Lão tử suýt chút nữa thì không về được. Nhưng mà cũng may, hợp đồng đã đạt được. Bây giờ ra khơi là vô địch. Alo, Selena. Cuối cùng sếp cũng nghe máy. Tôi biết là sếp sẽ không sao. Xin lỗi, khiến ngươi lo lắng rồi. Nhưng mà ngươi có thể đến đón ta trước được không? Ta đang ở. Xin lỗi ngươi, Hy Nguyệt quá quan tâm ta. Sao bây giờ lại đến lượt ngươi lái xe? Không phải, là ta yêu cầu được đến đón ngươi. Vì Tần Minh Duệ đã cứu giúp tất cả các nhân vật nổi tiếng trong thành phố. Tối nay muốn thảo phạt tập đoàn Bạch Đế. Chỉ là lũ sâu bọ nhảy nhót thôi. Có đại nhân ở đây, chúng ta mới yên tâm. Đừng khách sáo như vậy. Ta còn muốn mời ngươi làm chủ hôn cho ta và Hy Nguyệt nữa đấy. Này, ngươi nhất định đừng từ chối nhé. Đại nhân đã có lệnh, Tống Thành nào dám không theo. Ngươi. Chị, ngươi hãy vì em trai mà cống hiến thêm một lần nữa đi. Tối nay hội trưởng Tần mở tiệc. Hội trưởng Tần thích nhất kiểu người như ngươi. Cơ hội để nhà họ Hứa chúng ta bay cao bay xa. Ngươi đừng bỏ lỡ nha. Hứa Bằng, đồ xúc sinh. Bịt miệng nó lại, đừng để nó làm phiền. Hứng thú của hội trưởng Tần. Mẹ, sao mẹ cũng như vậy? Nhanh. Chư vị, hoan nghênh đến với bữa tiệc của Tần Minh Duệ ta. Hội trưởng Tần uy vũ. Hôm nay bữa tiệc của Tần Minh Duệ ta là để tế lễ một người. Hội trưởng Tần tế lễ ai vậy? Hắn ta chính là ông chủ của Long Hưng sáng tạo, Bạch Đế của tập đoàn Bạch Đế. Các người biết hắn ta là ai không? Bạch Đế. Vậy Bạch Vũ chính là Bạch Đế. Hắn ta không chỉ là ông chủ của Long Hưng sáng tạo. Ngươi chưa nghe nói sao? Thời gian trước, tin tức về tổng giám đốc của Lôi Bạo Game ồn ào náo nhiệt lắm. Không sai được, chính là Bạch Vũ. Là hắn ta. Vậy thì tiếc thật, hắn ta vừa ngỏm Lôi Bạo Game này còn không nhào tới. Lần này tập đoàn Bạch Đế khó rồi. Này hội trưởng Tần, ta biết người này chính là tên phế vật Bạch Vũ đó. Hắn ta hại ngỏm cha ta, bây giờ lại ngỏm nơi đất khách quê người. Thật sự là đại khoái nhân tâm. Tên nhóc Bạch Vũ đó còn từng bắt nạt hai mẹ con chúng ta. Thật sự là ngỏm chưa hết tội. Các người im miệng. Anh Vũ nhất định sẽ quay lại. Đợi anh Vũ quay lại, không sợ anh ấy xử lý các người sao? Xử lý? Xử lý kiểu gì? Biến thành ma mà xử lý sao? Các người cứ đợi đấy. Ta nói cho người biết, hội trưởng Tần, người đàn bà này dựa vào việc ngủ với Bạch Vũ mà có được vị trí gia chủ nhà họ Văn. Bây giờ Vân Đỉnh Thiên Cung này chính là khách sạn của cô ta. Người nhất định đừng quên giúp ta báo thù cho cha ta đấy. Lúc đó khách sạn ta không cần, gia sản chia ngươi một nửa. Ngươi thấy thế nào? Thù hạ cha, việc này ta phải quản. Ngươi là cái thá gì? Cớ gì quản chuyện nhà họ Văn của ta?
Dựa vào cái gì? Dựa vào việc sau này lão tử chính là trời Hồ Thành. Mọi thứ đều do lão tử quyết định. Còn tiện nhân ngươi, trời Hồ Thành, ngươi còn chưa xứng. Bạch Vũ, ngươi chưa ngỏm. Vũ ca, Thiên Thần, Bạch Đế giá lâm, bọn ngươi còn không mau hành lễ. Cung vấn Bạch Đế đại nhân an khang. Miễn lễ. Tạ đại nhân. Tần Minh Duệ, ta chưa ngỏm. Ngươi rất bất ngờ sao? Hay là nói là ngươi cấu kết với Đông Doanh, còn hạ độc trong rượu sao? Ngươi nói bậy bạ gì đó. Đừng để hắn chạy, hắn ta hạ độc trong rượu. Rượu này sao lại có độc? Tần Minh Duệ, ngươi thật độc ác. Thuận ta thì sống, nghịch ta thì ngỏm. Nếu không phải ngươi, lão tử sớm đã là trời Hồ Thành, vua của Long Quốc. Ngươi không xứng. Ngươi không sao chứ? Bắt hết đám người cấu kết với Tần Minh Duệ này. Bạch Vũ ca, ta sai rồi, ta là em vợ ngươi mà. Ngươi tha cho ta đi. Bạch Vũ ca, đúng. Nói sao đây nhỉ, ngươi cũng là anh vợ ta mà. Ta luôn rất kính trọng ngươi. Xin ngươi đừng bắt ta đi. Bạch Vũ, là hắn ta uy hiếp ta, bắt ta nói xấu ngươi. Ta không muốn, ta thật sự không muốn. Bây giờ các người nói như vậy. Hứa Mẫn Mẫn, con tiện nhân đó bị chính các người đưa tới, bây giờ vẫn còn ở trên lầu kia. Ta khinh. Hứa tiểu thư, cờ hó không bỏ được thói ăn bậy, đem đi.